Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ bước vào bài số 3. Tất nhiên là tốc độ chúng ta đang đi chậm còn hơn là đi nhanh. Và hy vọng rằng mỗi một bài về đấy thì mọi người cứ thực hiện khoảng 10 đến 20 lần. Hồi xưa tiêu chí của mình là 50 lần, nhưng thôi đến tiêu chí của các bạn mình hạ xuống 20 lần. Hy vọng rằng mọi người làm được 20 lần cho mình. Làm đi làm lại nhớ, sau đó thì nó quen tay và bắt đầu là chúng ta sẽ thấu hiểu, thì bắt đầu tôi sẽ có thể trong quy trình dạy tôi sẽ chia sẻ cho bạn về cái ý tưởng trong thiết kế nó sẽ như thế nào. Ok, thì lúc này để muốn làm cái việc đó thì tôi sẽ quay trở lại với cái bài cũ, đó là gì ạ? Trước khi làm tôi sẽ tạo ra một cái khổ giấy 1200, chiều thứ hai là 600. Tiếp theo resolution thì các bạn sẽ để là 150. Theo chưa nhìn thấy gì à? Từ từ bình tĩnh. Nào, sau khi mà chúng ta tạo ra một khổ giấy cho việc thiết kế xong thì chắc chắn là đến đoạn này thì mọi người đừng nhầm nha. Đừng bao giờ nhầm. Bởi vì có nhiều bạn đến, tôi dạy đến mấy bài rồi, nhưng mà có một bạn này họ thấy ơi tại sao em không có làm được, em chuột phải đối tượng vào nhưng mà nó lại không ra cái hình của em cả. Bởi vì rất đơn giản, có nhiều người tự sáng tạo ra những thứ mà tôi dạy, đó là gì? Tích vào cái abstract đấy. Các bạn nhớ nhá, không tích vào cái này nhá, bởi vì khi thiết kế web thì người ta mới tích vào cái này. Còn nếu bạn thiết kế bình thường thôi thì bạn sẽ để cho tôi trạng thái chiều dài, chiều rộng, chiều cao. Và tất nhiên ở đây nó có resolution là bao nhiêu này, độ màu là bao nhiêu này, 8 bit và background là màu trắng. Ok, chúng ta thống nhất lại và chúng ta chốt lại. Hãy kiểm tra trước khi làm liên quan kích thước. Có nhiều bạn để in xong ghi 800, 600, 900 xong rồi in nó to quá, xong bảo là thầy tại sao máy của em nó bị đơ. Đúng rồi, bởi vì là có để ý đâu mà chả đơ, đúng không ạ? Máy tôi rùa nha, tôi làm chả bao giờ bị đơ cho các bạn. Nào, hôm trước thì tôi đã chia sẻ cho các bạn về vấn đề về vùng chọn, được không ạ? Và trong cái vùng chọn tôi đã nói cho các bạn đó là về cộng vùng và trừ vùng rồi. Đây, nhìn thấy không? Cái thuộc tính đầu tiên là thuộc tính mà chúng ta cần lưu ý khi học về Photoshop. Đó là thuộc tính khi bạn vẽ ra một đối tượng. Bạn vẽ ra cái thứ hai thì nó mất luôn cái đầu tiên. Các bạn nhìn này chưa? Vậy thì để muốn làm được cái điều đấy thì chúng ta sẽ chọn này, chúng ta vẽ ra. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn phương thức thứ hai, tích vào đây là shift là cộng thêm. Rồi chúng ta sẽ đây là trừ vùng và cuối cùng là giao giữa hai vùng chọn. Hiểu cái này chưa đã? Nhắc lại một lần cho nhớ. Ok, tiếp theo thì lúc này trong cái vùng chọn chúng ta đã có độ feather. Các bạn nhìn độ feather chưa? Độ feather này chính là độ làm mềm vùng chọn. Các bạn có thể ghi giúp tôi làm mềm vùng chọn như sau. Thực ra là mọi người có thể đặt cái câu từ theo cái ý đồ của các bạn hiểu thôi cũng được, không nhất thiết phải ghi theo cách của mình. Ví dụ cái feather thì mình dịch tạm là gọi là làm mềm. Làm mềm nghĩa là sao ạ? Bây giờ chúng ta sẽ có một cái sự so sánh như sau. Tôi trở về trạng thái đầu tiên nhé, nhìn này, tôi vẽ ra một đối tượng, tôi giữ shift này, các bạn nhìn thấy tôi giữ shift chưa? Giữ shift này thì tôi vẽ ra một vùng chọn. Mà thấy tại sao thầy không vào luôn cái vấn đề về cắt hình? Đúng rồi, cắt hình ra ai chỉ biết cắt. Sau này tôi cắt thành thần luôn chứ không phải là theo kiểu như là. Nhưng tôi rất là muốn là các bạn nhớ nhé, trong Photoshop chúng ta chia ra hai dòng. Dòng thứ nhất là chuyên gia về thiết kế thương mại, là chắc chắn các bạn phải ngon. Loại thứ hai đó là các bạn làm blend màu. Thứ ba là chúng ta phục chế làm mịn da, thì phục chế làm mịn da sau đó thì bạn thích cắt cái gì tùy bạn. Nếu Photoshop mà chỉ việc để cắt mà kiếm được tiền chắc có lẽ là tôi cũng sẽ chỉ đi học cắt thôi nha. Tất nhiên có những công ty là tách background thì các bạn luôn làm nửa ngày được mấy triệu ấy. Ok, còn làm full time tôi không biết nha. Tách background, tách sẵn ra bán cho thằng khác. Thằng khác là chỉ dùng lại cái đó thôi. Ok. Và tất nhiên là tách nào cho nhanh, tách nào cho chuẩn thì lúc ấy chúng ta phải sử dụng rất nhiều tiêu chí. Ok. Thì lúc này sau khi tôi làm xong tôi lập ra một layer mới, bởi vì đúng nguyên tắc khi có một vùng chọn mới thì sẽ có một layer mới. Và có một layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên đối tượng đó. Ok, thì lúc này tôi sẽ nhìn thấy cái này chưa? Tôi chọn màu đó là màu nâu, sau đó tôi đổ bằng lệnh là Anden. Và sau khi Anden xong tôi ấn vào Ctrl D là dứt lệnh, thì lúc này tôi phóng đối tượng lên thì các bạn sẽ thấy rằng cái hình và nền của chúng ta rất là sắc nét. Bởi vì lúc này chúng ta đang chọn là feather bằng 0 khi vẽ. Tại sao phải nói cái này? Bởi vì có rất nhiều bạn bảo thầy ơi không hiểu sao em vẽ vùng chọn giống thầy mà tại sao khi đổ màu vào nó cứ bị nhòe nhòe cái viền là bằng một cách nào. Thì đây, lúc này trước khi vẽ tôi sẽ đặt một cái thông số liên quan đến số 30. Các bạn nhìn 30 chưa?
Có nghĩa là đầu tiên là không có đập, nhưng bây giờ đập thì cái phase nào tôi lại giữ shift, tôi lại vẽ ra cái thứ hai. Và cũng tương tự như vậy, tôi đập ra một layer mới thì lúc này khi vẽ mà đặt độ phase là 30 thì ngay lập tức cái hình của tôi nó không còn là hình vuông nữa, mà nó báo hiệu cho bạn biết là cái hình vuông tôi thay đổi trở thành cái hình hơi vo góc. Và thông lệ bình thường lại quay trở lại với cái lệnh của chúng ta là khi có vùng chọn sẽ có một layer mới, có layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó. Và sau khi nằm trên nó xong thì chúng ta phải làm cách nào? Chúng ta đổ màu thôi. Thì các bạn sẽ thấy là ở đây lúc này tôi đổ màu xong thì cái đường viền của đối tượng nó không được sắc nét. Mọi người có nhìn thấy không sắc nét không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì với một cái bài toán như này thì người ta có thể là ứng dụng nó vào cái gì? Đó là vào cắt hình. Đây là một trong những phương thức cắt hình cho những ông gọi là cực kỳ lười. Lười có nghĩa là gì? Sau này khi bạn học Photoshop xong bạn phải dùng pen, bạn cắt. Các bạn biết lười là những cái gì không? Là những cái thứ mà chúng ta thiết kế với bố cục cho ảnh vào trong khung đấy. Có nghĩa là ảnh chả phải làm gì, vẽ một cái khung không cho vào, lười quá gì đó. Còn bình thường các bạn phải dùng pen, bạn đồ, bạn cắt cái hình đó ra thì bạn phải dành cho những người chăm. Hiểu chưa? Còn bố cục này cũng chả phải làm gì cả, bảo tách tóc, bảo cắt hình cổ kia này không cắt được. Tóm lại là tôi sẽ chọn phương thức là làm sao lười. Thì trong bố cục của chúng ta nó có một loại là bố cục trong khung. Các bạn nhìn bố cục trong khung chưa? Đấy là bố cục dành cho việc làm nhanh. Và làm nhanh tất nhiên là phải hiệu quả, chứ làm nhanh mà không hiệu quả thì vứt đi còn gì nữa, đúng không? Thì lúc này tôi ấn vào Ctrl D. Chúng ta sẽ đi vào một cái ứng dụng như sau. Tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến một cái ổ E. Chọn vào ổ F. Chúng ta chọn vào phần Photoshop. Dạy Photoshop. Và sau đó thì chúng ta sẽ cho nó hiển thị ở dưới dạng ảnh. Và tất nhiên là ở phần dưới dạng ảnh này tôi sẽ có một cái gọi là bài tập vùng chọn. Và sau bài tập vùng chọn thì cái này vẫn chưa có. Đây, tôi sẽ lại chọn này. Ổ E tôi sẽ chọn vào biểu tượng Photoshop. Chúng ta sẽ chọn vào sửa ảnh. Trong phần sửa ảnh thì tôi sẽ chọn vào cắt ghép và sau đó tôi chọn ảnh Photoshop. Thì đây là một trong những cái thuộc tính rất là cơ bản. Tôi có một cái đồng chí của trẻ con và một cái hình bông hoa. Thực ra về nhà các bạn có thể chọn một cái hình tương tự, nhưng đây là một chủ đề mà tôi đang áp dụng. Có nghĩa là tôi áp dụng cái phương thức làm mềm vùng chọn để cắt cho một đối tượng để làm thiết kế cho lịch cho trẻ con. Thế thôi, mục đích của tôi là tôi dùng một chiêu. Và tất nhiên là sau này các bạn sẽ có những cái cách ứng dụng khác nữa. Nhưng nếu bạn thấy hay thì bạn có thể làm theo kiểu khác, không vấn đề nha. Nhưng đây là ứng dụng nó này, đây này. Các bạn có đồng ý với tôi là khi mà tôi dùng vùng tròn, sau đó tôi đặt cái này bằng không, tôi làm lại cho các bạn. Nếu tôi vẽ qua chân dung của đồng chí này nha, thì có phải nếu mà tôi dùng cái công cụ là Ctrl C. Ctrl C là gì? Ctrl C là copy. Nhưng tôi đã vẽ cái vùng chọn rồi thì tôi chỉ copy trong vùng chọn thôi. Mà copy trong vùng chọn thì có phải đồng nghĩa việc là tôi sẽ copy cái mặt trong nó, cái chân dung không ạ? Sau này bạn biết cái trò này ở quê hồi xưa chúng ta hay làm, ghép một cái đôi ảnh cưới trong một cái lá trầu quả cau ấy. Hồi xưa thế hệ 7X như anh kia kìa, là chắc chắn sẽ có những cái tấm ảnh nó kiểu như vậy, hơi bị nổi tiếng luôn. Mà bây giờ có khi là ở quê vẫn chơi, vẫn kiếm tiền như mầm bằng cái chiêu thức này đấy. Có nghĩa là ghép cái đôi đấy vào lá trầu quả cau thì nó hình trái tim mà. Đấy, trông thì quê thôi nhưng mà thực tế là cả vùng quê đang dùng đấy. Nào, bây giờ tôi ấn vào Ctrl C. Nếu tôi chọn độ phase bằng 0 và tôi ấn Ctrl C xong, sau đó tôi sang cái file background của tôi là bông hoa thì tôi ấn vào Ctrl V. Thì các bạn sẽ thấy rằng cái hình của tôi rất là cứng. Các bạn nhìn thấy cứng không ạ? Bởi vì tôi đâu có làm mềm đâu ạ. Chính xác chưa? Và bảo ở trong đây nó có một cái tư duy là chọn hình và nền là có giá trị tương đồng. Ví dụ tôi muốn ghép cây bông hoa, tôi ghép cái chân dung ấy vào bông hoa để thể hiện rằng nó đẹp, được không? Các bạn có thể về nhà làm. Bên này tôi để làm gì ạ? Các bạn có thấy là một cái ảnh của tôi có bên này không ạ? Nó rất là trống, nó rất là mờ. Bởi vì sau này tôi sẽ đặt bộ số bên này. Cần gì phải làm đâu, tôi muốn nói là tôi làm một thứ tôi tặng cháu tôi nhân ngày gọi là sinh nhật nó là được rồi. Hoặc thậm chí là làm thiệp, đúng không ạ? Rồi, bỏ qua cái này. Được chưa? Bây giờ tôi lại quay trở về cái này, Ctrl D. Nhìn chưa? Lúc này trước khi làm tôi sẽ tăng cái giá trị phase lên rơi tầm khoảng 50 hoặc 40 gì đấy, 40%. Mọi người nhìn 40% chưa? Cái này quan trọng nhé. Có nhiều người làm xong rồi quên chưa trở về định dạng bằng 0 nên là cứ vẽ lần sau nó đều là 40 cả.
nhá. Ok, vậy chúng ta kiểm tra lại. Ok, sau khi tôi vẽ xong tôi đặt vào chân dung ở đây. Các bạn có nhìn thấy không? Tôi ấn vào Ctrl C là copy. Xong rồi sang bên này tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Thì các bạn có thấy là cái hình ảnh của đồng chí này nó nhòe không ạ? Nó nhòe rồi nhưng nó chưa có đẹp. Bởi vì lý do là cái độ làm mềm của chúng ta vẫn chưa được ưu việt lắm. Để muốn có được cái kinh nghiệm này, chắc chắn là bạn phải làm ít nhất khoảng 3 đến 4 lần thì bạn sẽ chọn độ feather rất tốt rồi. Ví dụ sau này tôi lại sang bên này, tôi ấn vào Ctrl. Vậy thế vậy thì chẳng nhẽ cứ mỗi lần này em cứ phải chọn vào đây, em chọn vào như này à? Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Các bạn ghi đi cách làm mềm vùng chọn sau khi vẽ như sau. Làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Được chưa? Nào. Vậy thì lúc này tôi trở về định dạng bằng không nhé, các bạn nhớ nhá. Lúc này tôi vẽ vào đây, tôi vẽ một cái chân dung vào đây, được chưa? Quét qua chân dung, được chưa? Các bạn có thấy cứng không? Lúc này để muốn làm mềm vùng chọn thì cách số 1 chúng ta sẽ dùng công cụ M. Các bạn nhớ nhé, bạn đang dùng vùng chọn thì chúng ta phải chọn công cụ vùng chọn. Chứ đừng bao giờ chọn về V, bởi vì lúc này câu chuyện V thì chúng ta chuột phải cũng có ra. Nó không ra cái ý đồ của bạn đâu. Có nhiều người còn hỏi tôi câu này mà thầy ơi tại sao em chuột phải mà không có ra? Đúng thầy, đúng rồi, bởi vì lại không để ý. Học thích nhanh nhưng mà lại thực sự là rất tệ. Nhìn này, tôi chọn vào vùng chọn, tôi chuột phải vào nó thì ở đây nó sẽ có một cái độ là độ feather vào đây, gọi là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Có nghĩa là vẽ xong rồi mới làm mềm, hiểu không ạ? Còn đầu tiên là nếu mà bạn đặt trên đây là bạn đặt thông số trước nhưng có nghĩa là làm mềm trước. Còn tôi này, tôi sẽ đặt vào đây, tôi gõ vào đây giá trị rơi tầm khoảng 60, nhìn thấy 60 không? Enter. Các bạn có thấy là tự vo góc như vậy. Nếu mà thấy 60 chưa được lắm thì tôi lại dùng công cụ lại chuột phải, tiếp theo nữa chọn feather, tôi lại chọn thêm 60 lần nữa thì các bạn có thấy là vo thêm tí nữa không ạ? Có nghĩa là chúng ta sẽ làm mềm dần cũng được. Còn nếu không em chọn thông số lên 80, 100 tùy các bạn. Hiểu cái này chưa? Rồi, lúc này tôi ấn vào Ctrl C và sang bên này thì các bạn sẽ thấy là tôi ấn vào Ctrl V. Thì lúc này các bạn yên tâm một điều rằng tôi kéo vào đây cực kỳ chuẩn luôn. Thấy chưa? Mềm mại hơn rất là nhiều và nó không bị cứng như lần đầu tiên nữa. Thì đây cái bông hoa chúng ta đã có một cái chân dung của một cái cậu bé, có thể là cháu tôi chẳng hạn. Được chưa? Và bên này tôi đặt bộ số thì đây là cách ghép một đối tượng trên một cái nền đã có sẵn và chúng ta đang dùng thủ pháp đó là cách làm mềm vùng chọn. Mọi người hiểu cái này không? Ok. Tiếp theo có những cái cách thiết kế nữa thì chúng ta sử dụng về cái biểu tượng làm mềm bằng cách nào? Đây ạ. Tôi sẽ xóa cái này đi. Việc đầu tiên tôi sẽ chọn cho nó một cái tông màu, đó là tôi sẽ chọn một cái tông màu lá cây và tôi chọn vào hơi thiên về ghi, hơi thiên về cái này hơi xanh lơ một tí. Mọi người nhìn thấy cái màu này của tôi chưa? Sau khi tôi chọn xong, tôi ấn vào background, tôi ấn vào Anden. Thế là tôi đã có cái background rồi. Việc thứ hai của chúng tôi là gì ạ? Tôi sẽ có một cái biểu tượng. Và tất nhiên là cái biểu tượng đấy tôi sẽ có một cái bài 1. Và cái bài 1 này đây là cái đồng chí mà tôi sẽ phải làm thiết kế, bởi vì hôm nay tôi sẽ thiết kế về sản phẩm, đó là về vest. Được không ạ? Hôm trước chúng ta mỹ phẩm rồi, hôm nay làm vest, làm thời trang, xong rồi tí nào cái khác. Thì lúc này tôi có được cái này, có hai tiêu chí để muốn tìm được cái nội dung mà cái đường dẫn này nhanh nhất thì các bạn chỉ cần tích vào trên đây, ấn vào Ctrl C là copy đường dẫn này. Có nhiều người là muốn làm nhanh thì có thể làm nhanh. Ok, tôi ấn vào đây Ctrl O. Lúc này tôi chỉ cần chọn vào đây này, Ctrl V vào đây này, Enter này. Các bạn sẽ đi đến đúng cái nơi mà các bạn mong muốn. Đúng chưa? Thì đây chỉ là cái cách xử lý về máy tính thôi. Và tôi chọn nó và tôi ấn vào Open. Tất nhiên bảo thế tại sao thầy không kéo sẵn vào? Đúng rồi, tôi đang dạy cho những người mới học chứ không phải dạy cho những người siêu phàm. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên tóm lại chúng ta cứ phải Ctrl O. Chứ như tôi chẳng nhẽ tôi không biết làm kiểu đấy ạ, đúng không? Nào, sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl A. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy. Nhìn này. Và Ctrl V kép là tắt nó đi. Thì lúc này khi mà bạn sang đây, ở đây tôi có giá trị, tôi ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ lại. Và tất nhiên trong quá trình thu nhỏ thì không giữ bất cứ một cái gì khác ngoài cái này. Và trong quá trình khi làm thì các bạn nhớ một điều rằng khi kéo ít nhất
Chiều cao của ảnh phải bằng chiều cao của thiết kế, đừng bao giờ làm thấp hơn nhá. Và lúc này các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ đặt sang bên này không ạ? Enter. Đây ạ. Đây là một tấm ảnh của chúng ta làm. Và lúc này tấm ảnh của chúng ta có thể kéo dài phần này ra bằng công cụ M. Tôi quét qua bên này. Các bạn có nhìn tôi có bên này không? Tôi sẽ chơi một trò sau, tôi ấn vào Ctrl T. Tôi cầm này tôi kéo này nhẹ đúng không? Giữ Shift kéo ra một cạnh đúng không? Như này chưa? Có nghĩa là mình kéo dài cái ảnh ra để tí mình xóa nó vào thì trông nó sẽ chuyển lên và nền nó sẽ dễ đẹp hơn. Chứ đừng bao giờ cái mép của cái ảnh mà nó sát với cái hình quá mà mình lại xóa luôn cái mép thì trông sẽ rất là xấu. Được chưa? Ctrl D. Nhưng cách này bảo là thế nhưng cách này em vẫn chưa thích lắm. Vậy thì đây tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức. Nhìn này. Các bạn có nhìn thấy cái khoảng không này rất giống nhau. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl J. Còn nhớ Ctrl J không ạ? Ctrl J chính là nhân bản, nhưng lúc này chúng ta đang nhân bản trong cái vùng chọn của chúng ta thôi. Thì có phải là lúc này tôi nhân bản thì nó lấy được cái miếng nhỏ nhỏ như này không ạ? Đúng chưa? Ok, nhân bản Ctrl J. Và lúc này tôi dùng V tôi kéo ra cho bạn xem, giữ Shift là kéo ra ngoài. Các bạn có thấy tôi có miếng thứ hai không ạ? Tôi có miếng thứ hai nhưng lúc này nó bị một cái rất là chối, đó là gì? Cái bị vệt ở trên đây. Có nhìn thấy vệt chỗ này không ạ? Người vậy thì người ta mới sinh ra cái tròn là tôi ấn vào Ctrl T. Nhìn Ctrl T chưa? Ctrl T đáng nhẽ nó chính là kéo dài kéo ngắn đúng không ạ? Thì thay cho việc kéo dài kéo ngắn đấy, trong này nó có một cái tính năng là lật đối tượng theo trục nằm dọc và lật đối tượng theo trục nằm ngang, để giống như là đối xứng lại thì luôn luôn cái này sẽ không bị vệt như thế. Chuột phải chúng ta chọn vào Horizon là lật đối tượng theo trục nằm dọc, và Vertical là lật đối tượng theo trục nằm ngang. Trục nằm dọc là gì? Ở giữa, lật sang cái này. Các bạn hiểu cái này chưa? Thử đi. Nào ấn vào đây nhá, thử này. Đấy, Enter này. Thì các bạn sẽ thấy là cái biểu tượng ở phần phía giữa này của chúng ta nó cực kỳ ít lộ. Nhìn không ạ? Nhìn đây nhá. Các bạn có thấy không? Không bao giờ bị vết gì luôn. Tiếp theo, sau khi tôi đã có xong này, các bạn có thấy là tôi lại giữ phím Alt, tôi lại copy sang bên này. Tôi lại ấn vào Ctrl T. Tôi lại chuột phải, tôi lại lật thêm lần nữa vào đây. Thì các bạn có thấy không? Các bạn có thấy nó dài ra mà nó không ảnh hưởng nhiều không ạ? Ok, tiếp theo, vậy thì sau khi tôi đã có hai cái này, một cái và giữ Shift tôi chọn là hai cái, nhìn thấy hai cái chưa? Này, chuột phải chọn một cái đầu tiên này, chuột phải chọn cái thứ hai này, nhìn thấy hai cái chưa? Thì bây giờ được quyền cầm cả hai kéo nhỉ, nhìn này, giữ Alt có phải copy không? Đẩy vào trong, nhìn chưa? Thì có phải là được dài ra mà. Sau này có những cái đoạn gỗ, đoạn bàn là chúng ta phải đều phục chế theo cách như này. Nhưng cái này nó chỉ là một trong những tiểu xảo đối với những nền mà chúng ta khó xác định. Có nghĩa là nhìn đằng sau nó hơi mờ mờ ảo ảo thì được quyền dùng cái này. Còn nếu mà nền đằng sau mà nó là cái tòa nhà mà chơi kiểu trò này thì biết ngay. Các bạn hiểu cái này chưa? Cái này tôi chỉ dùng trên loại mà background đằng sau là kiểu rất là khó xác định. Nó lờ mờ thì được. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Giữ phím Alt, copy sang đây một tí nữa, đẩy vào trong. Có nhìn này không ạ? Và sau khi đã đủ dài rồi, chúng ta chọn vị trí số 1. Giữ Shift chọn vị trí số 2 là chọn toàn bộ tất cả những ô vừa rồi copy xong thì kéo ra cho bạn xem. Đây ạ. Có nhìn không ạ? Các bạn có thể ép toàn bộ cái này lại thành một. Ép toàn bộ tất cả các layer thành một bằng Ctrl E. Các bạn ghi đi, để ép nhiều layer lại với nhau, chúng ta chọn các layer và dùng Ctrl E. Ctrl E là Ctrl ép lại đấy. Chúng ta nói kỹ về cái này bởi vì nó có hai phương pháp. Một cái phương pháp làm thiết kế nó phải như thế nào đây. Tuấn và Ctrl E thì các bạn có thấy nó ép thành một chưa? Và thường thường khi ép thành một như này thì file thiết kế của các bạn nhẹ là chuyện đương nhiên. Nhiều layer thì bao giờ mà chả nặng, đúng không ạ? Tôi lại ép thêm một lần nữa, tôi chọn cả cái ảnh và cái background thêm một lần nữa, tôi ấn lại Ctrl E tiếp thì các bạn có thấy không? Lúc này tôi chỉ có hai layer thôi. Layer thứ nhất là chỉ có một ảnh dài và layer thứ hai là có cái này thôi. Xong chưa? Rồi bây giờ nhìn này, chúng ta quay trở về với cái độ mà làm nền vùng tròn. Lúc này tôi chọn vào vị trí bên tay phải. Các bạn nhìn thấy phải chưa? Nếu tôi chơi một trò như sau, đó là ấn vào nút Delete thì có phải là xóa trong vùng tròn không ạ? Thì có phải miếng chỗ này mất đi không ạ? Thử xóa nha. Có thể mất đi không ạ? Nhưng bây giờ tôi làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, tôi xóa thì có phải là cái ảnh nó sẽ nhòe vào nền không ạ? Nhá, vừa rồi là cắt từ một cái ảnh khác sang, còn bây giờ là sẽ cắt chơi trò nào xóa thì nó sẽ ra sao? Thì các bạn nhìn này, tôi dùng công cụ chuột phải chọn vào Feather
Lúc này tôi giá trị là tăng và giá trị là khoảng 100. 100. Nhìn chưa? 100 chưa thấy chưa ưng ý lắm. Ok, lại chọn vào, chuột phải chọn vào Feather lần thứ hai. Tôi chọn thêm 100 nữa. Và bây giờ các bạn nhớ nhá, tôi đang chọn trên layer nào? Có phải layer ảnh không ạ? Các bạn có thấy background tôi không liên quan không ạ? Các bạn nhớ nhé, cái bài này tôi lại phải nhắc đi nhắc lại là bạn muốn tác động vào đâu thì bạn phải chọn đúng layer đấy cho tôi. Đừng bao giờ nhầm nhá. Bởi vì những bạn nhầm ấy, có nghĩa là cái bài 1 các bạn học cực kỳ vớ vẩn. Tôi thề các bạn luôn. Nhìn này, xóa này, đen thì ai cũng biết rồi. Ấn vào đây. Các bạn có thấy là ảnh bên phải nó chìm vào nền không ạ? Ok, thêm một lần nữa. Thêm một lần nữa, thêm một lần nữa và thêm một lần nữa. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh này tôi chìm vào nền chưa? Và tất nhiên cái đoạn chìm vào nền như này thì cái đoạn nền bên tay phải tôi sẽ đặt text là chuyện đương nhiên. Và đặt text xong là cô nghĩa là tôi đã thiết kế rồi. Nhưng đây là phương thức dành cho những ông, được tôi đã nói cho bạn biết là ông lười. Không phải cắt hình, chỉ việc đưa một cái ảnh vào cắt thôi là xong. Ok vậy đi. Nhưng cái đoạn này tôi vẫn chưa thấy đẹp. Ok, tôi ăn Ctrl Z lại. Tôi cần Ctrl Z lại đây, Ctrl D. Lúc này tôi chơi trò tôi vẽ vào đây. Nhìn này, các bạn sẽ nhìn thấy nhá. Tôi vẽ vào đây. Tôi dùng Shift F6. Shift F6 là cái gì? Shift F6 cũng là Feather nhưng nó nằm ở đâu? Nó nằm ở Select, nó nằm ở Modify và nó nằm ở Shift F6. Shift F6 cũng là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Các bạn ghi đi tương ứng với lệnh đó. Nha, tí nữa chúng ta lại phân tích về cái vấn đề là thiết kế nó phải có tư duy theo cái hình ảnh mà chúng ta có. Bố cục chúng ta sẽ phải chọn theo hình ảnh đấy thì mới là vấn đề. Nào, tiếp theo này. Sau khi tôi chọn Feather xong thì tôi chọn 100. Vừa rồi các bạn có thấy 100 nó chưa chuyển êm lắm không ạ? 200 cho nó gấu. Được không ạ? Làm sai thì phải làm lại mà. Và sau khi tôi chọn xong thì bạn yên tâm một điều, tôi xóa này. Các bạn thấy nhá, chuyển êm hơn nhiều. Nhưng chuyển êm như này thì các bạn có thấy là cái phần mặt của đối tượng bên tay trái nó sẽ bị hơi chìm vào nền tí không ạ? Đấy, thì đấy là câu chuyện mà chúng ta làm nhiều lần thì chúng ta sẽ làm ra rất nhiều kinh nghiệm. Nên là Shift F6 chúng ta sẽ đặt là 150 thôi. Bây giờ chúng ta xóa. Bạn nhìn thấy không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo. Sau khi đặt đến đây xong thì các bạn nhìn này, để muốn cho một tấm ảnh chúng ta đẹp hơn, sắc nét hơn và tốt hơn thì chúng ta sẽ làm cái nhiệm vụ như sau. Các bạn ghi cách làm cho ảnh đẹp hơn, sắc nét hơn. Bởi vì mục tiêu của chúng ta thiết kế mà làm không ảnh không đẹp thì vứt rồi, đúng không ạ? Nhiều người đi chụp vẫn không đẹp, về nhà chỉnh Photoshop mới đẹp. Thì mình phải làm đẹp nhất cho tôi xem. Đây ạ. Nhìn nhá. Các bạn sẽ chọn vào tấm ảnh đó và thực hiện thao tác là Ctrl G là một lớp. Bước số 1 là Ctrl G làm nhân lên là 2 lớp. Và tất nhiên nhân 2 lớp thì ảnh chưa được đẹp vội đâu ạ. Nhá. Hôm nay chúng ta sẽ học như giống như là thuộc vẹt là để muốn cho ảnh nó làm đẹp lên thì chúng ta ấn vào Ctrl G nhân ảnh lớp gấp làm 2 và dùng chế độ hòa trộn trên layer. Dùng hòa trộn trên layer là gì? Đây, layer đây. Và bảng hòa trộn nó chính là cái này này, nhìn thấy chưa? Sổ xuống, tôi chọn vào Shotlight. Nhìn Shotlight mà. Nhìn Shotlight chưa? Rồi, Shotlight được gọi là ám màu nhẹ. Tôi đang gọi là nói kiểu nói để nói cho các bạn biết là có tác dụng gì thôi. Còn đến buổi sau tôi sẽ giải thích toàn bộ tất cả những hệ thống về hòa trộn như thế thì sau này chúng ta đi blend màu chúng ta mới chuyên nghiệp được nhá. Nhìn này. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl cộng để tôi làm gì? Tôi kiểm tra lại. Các bạn nhìn này, đây là cái ảnh nhá. Nhìn ảnh này chưa? Nào kiểm tra trước này, sau này. Các bạn có thấy không ạ? Vậy tôi hỏi bạn, nếu mà bạn có ảnh cưới thì tôi chỉnh như vậy tôi cũng biết là gọi là nó đẹp lên. Nhưng để đẹp xuất sắc thì câu chuyện chúng ta phải học dài. Kiểu giống như sau này chúng ta nhìn một tấm ảnh chúng ta bảo là em muốn làm sắc nét. Rồi làm sắc nét. Em muốn làm da của đồng chí này nó phải hơi nâu lên một tí nữa. Cái sắc thái của cái da môi nó phải đậm lên một tí nữa thì tính sao? Thì câu chuyện đấy là chúng ta đặt cái câu hỏi để chúng ta giải quyết câu hỏi đấy bằng những cái lệnh mà chúng ta Photoshop chúng ta đã làm. Thì cái này nó phải là tổng hợp nhé. Tôi nói cho bạn biết. Rồi xong. Tiếp theo có nhiều người bảo thế nhưng mà em thấy cái này nó hơi bị đậm quá, em muốn giảm nó đi. Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái này nó có opacity không ạ? Có nghĩa là đây là chế độ hòa trộn giữa layer 1 và layer 2. Nó làm cho tấm ảnh của chúng ta sắc nét lên, đẹp hơn một độ.
Nhưng lý do là mỗi người có một cách mắt nhìn khác nhau, nên chính vậy chúng ta sẽ chọn phương thức là cường độ hòa trộn là bao nhiêu. Thì lúc này đang là 100 á, tôi sổ xuống tôi chọn 50% được không? Nhìn chưa? Trước sau này. Nó ít thôi. Đấy, tùy bạn nhé. Đoạn này là đoạn tùy bạn đấy, không phải tùy tôi đâu. Rồi ok. Sau khi làm xong thì bất cứ một cái thiết kế nào chúng ta đều phải chuẩn bị. Chuẩn bị thứ nhất là cái gì á? Các bạn có đồng ý với tôi là tôi phải chuẩn bị một cái background đó. Đây là một cái background lấy từ một cái ống quần, một cái vải của cái việc thiết kế. Đây là chất liệu vải mà nha. Cái vải mà các bạn cắt là bạn lấy máy ảnh bạn chụp ấy thì nó sẽ được như này. Kiểu giống như sau này bạn làm đồ ăn đây, bạn lấy chụp gỗ này. Sau này bạn có thể làm những cái thiết kế của em là một cái card visit, nhưng mà nó chính là cái gì ạ? Là đai quần. Em biết cái đai quần bò. Bởi vì tôi đang làm card visit cho một cái shop bán quần bò. Tôi thích sự sáng tạo đấy. Được chưa? Có nhiều nhà hàng người ta, em biết không, người ta lấy hình cả một con cá, người ta đặt chữ lên phía trên. Mà vấn đề là người ta cả ui trông lạ nhỉ. Đúng rồi, bởi vì làm sao? Đồ họa bản chất là tạo ra một tín hiệu, nhưng tín hiệu đấy mà bạn không nhìn được, không biết được thì là bạn mới thấy, bạn dừng chân lại và bạn xem. Chứ còn nếu mà tôi thấy nó bình thường thì thôi bỏ qua, chúng ta đi chỗ khác xem. Các bạn hiểu không? Đồ họa chính là tạo ra các tín hiệu mà để cho người khác có thể trầm trồ, để người khác có thể thấy lạ, nhưng phải có tính năng ứng dụng. Nếu không ứng dụng được chúng ta không làm được nha. Ok, lúc này các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào đây và tôi ấn vào Ctrl, tôi cầm này tôi kéo vào đây. Đây là cách này, nhìn này, cách lấy đưa một ảnh vào thiết kế này, chúng ta có thể cầm này, chúng ta đưa vào Photoshop, giữ nguyên chuột và đẩy lên phần giao diện. Chừng nào đẩy lên phần giao diện xuất hiện dấu cộng bung tay ra thì bạn đang mở một file đó. Nhìn thấy file này chưa? Còn cách bình thường mà chúng ta đang làm, như tôi đã nói cho bạn biết, là bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi và chọn vào file này cũng tương tự. Có thấy tương tự không? Nào, sau khi làm xong chúng ta ấn vào Ctrl A là chọn hết. Ctrl A chọn hết đúng không? Ctrl C lại là copy và Ctrl V kép là lại tắt đi, đúng không? Lúc này tôi sẽ chuột phải vào cái background, bởi vì đây là thói quen rồi. Tôi muốn cho đối tượng tôi lên đâu thì tôi phải chuột phải chọn vào đó và tôi ấn vào Ctrl V. Và đẩy ra ngoài thì các bạn có thấy là nó có chất liệu vải này không ạ? Bảo thầy ơi, nhưng mà chất liệu vải như này đâu muốn, em muốn là chất liệu vải nó phải xanh. Vậy thì người ta mới lại sinh ra thêm một cái giá trị nữa, đó là gì? Cách làm cho một đối tượng nhá, nhuốm màu. Nào các bạn nhìn vào đây. Nào, các bạn làm cho một đối tượng nhuốm màu như sau. Nào, lúc này chúng ta chuột phải vào cái background là chính cái lớp vải. Nhìn thấy vải chưa? Rồi, chúng ta chỉ hòa trộn thêm một cái giá trị, đó là làm multi. Multi chính là làm đậm màu, làm tối màu, làm đậm màu thì người ta dùng multi. Cái này tôi sẽ giải thích cho bạn. Nhìn này. Và sau khi làm xong thì các bạn nhìn thấy cái background tôi vẫn là màu xanh nhưng lại có chất liệu vải. Nhìn thấy không ạ? Sau này là câu chuyện của chúng ta làm rất nhiều trò nhá, bởi vì tôi đang dùng tông mà. Tôi đang dùng tông xanh. Tôi thích cái chất liệu nào phải chất liệu vải. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi làm xong thì tôi đã giải quyết hai phần. Một phần là bên tay trái sẽ là đặt ảnh, bên tay phải là background, và chỗ này chúng ta đủ sức nha, đủ sức để làm gì ạ? Đặt chữ, được không ạ? Vậy thì bây giờ chúng ta đặt đầu tiên là logo đã. Trong một bản thiết kế thì bao giờ các bạn cũng phải yêu cầu khách hàng là khách hàng cung cấp cho mình logo. Loại thứ hai là nội dung thông tin, loại thứ ba là hình ảnh, và cuối cùng là kích thước, và bắt đầu là chúng ta triển khai thôi. Đúng chưa? Thì đây tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ có một cái logo này, nhìn thấy chưa? Và cái logo này thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi kéo vào đây. Đấy, cũng giống như cái ảnh thôi, tôi lại thả vào đây. Thấy không ạ? Và logo này là gọi là logo PNG. Bảo thầy ơi, nhưng mà em kiếm trên mạng không có logo PNG thì tí nữa tôi gửi cho cái này. Làm giống đã. Còn về sau này bảo có tách cái này ra không? Thừa sức. Bởi vì sau này siêu được cái gì mà chẳng làm được. Ctrl A chúng ta chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là lại tắt nó đi. Lúc này sang bên này thì tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn nhìn thấy Ctrl V của tôi không hả? Cái ảnh to quá nên là chính vậy phải Ctrl T rồi. Chúng ta phải làm sao kéo vào. Và tập này, nhìn thấy chưa? Và các bạn phải nhớ một điều rằng khi tôi đặt xong thì cái khoảng không từ đây cho đến đây, khoảng không từ đây đến đây nó phải tương đồng. Đừng bao giờ đặt như thế này. Có nhiều bạn vui tính đặt như này nha. Hôm trước có giải thích về luật bố cục rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây.
Được chưa? Đánh Enter. Và sau khi đã đưa lên tôi sẽ cho lên trên tất cả các đồng chí đấy bằng Ctrl Shift ngọc vuông bên tay phải. Còn nhớ cái lệnh đấy không hả? Ok bạn. Thầy ơi, nhưng ở đây nó lại bị phạm một cái luật như bài hôm trước, đó là sắc độ nên đậm, logo đậm. Thế còn nhìn cái gì nữa? Vứt đi đúng không? Tôi chưa biết là tôi đẹp đến tầm nào, nhưng tóm lại nhìn nội dung chúng ta phải rõ ràng đã, được chưa? Còn sau này nói về ý tưởng thì tôi sẽ nói sau. Nào tiếp theo này. Một logo này là logo của chúng ta đã có một cái hình rồi, chúng ta muốn đổi được màu đối tượng này thì ở đây người ta có một nguyên tắc như sau, đó là giữ phím Ctrl và tích thẳng vào ô thu nhỏ. Cái lệnh này tôi nhắc rồi, đúng không ạ? Bài trước đó. Và khi mà tôi tích vào đây xong thì các bạn hãy nhớ một điều rằng chúng ta sẽ có một tính năng, đó là kéo màu. Không nhất thiết phải chọn màu trắng. Ok, tôi dùng y ngắn. Biết y ngắn là gì không? Là chỉ để copy cái màu ở vị trí nào đó. Thì bây giờ một là bạn chọn da mặt, hai là bạn chọn tông hồng. Các bạn nhìn thấy tông hơi phớt tím hồng này không ạ? Chứ tôi không chọn màu trắng nha. Rồi, sau khi làm xong các bạn chỉ việc làm thao tác như sau là tôi đổ màu bằng an đen. Thì các bạn có thấy rằng là tôi đã có một cái logo không ạ? Nhìn này chưa? Người ta gọi là kéo màu từ bên này sang. Okay. Logo đặt như này thì còn thiếu mỗi cái text nữa thôi. Các bạn yên tâm một điều rằng người ta quảng cáo vét hay là quảng cáo về giày da, người ta cũng chỉ cần làm tầm này thì người ta chạy quảng cáo nó oách lắm rồi. Người ta làm tầm này là người ta đã cho về lên website rồi nha. Còn đẹp hay xấu thì chúng ta còn phải xét sau. Có thể làm đẹp không? Làm đẹp được nữa. Được chưa? Rồi. Ok, anh can xét lại. Bảo thế nhưng mà đổi cách này em thấy nó cảm giác nó không được tối ưu lắm. Thì bây giờ có cách nào không? Cách thứ hai, Ctrl là các bạn nhìn. Để muốn đổ màu cho một đối tượng, một cách tốt nhất, chúng ta không phải giữ phím Ctrl đâu, mà trong cái bảng layer của chúng ta nó có một cái biểu tượng cửa sổ. Các bạn nhìn cửa sổ chấm chấm chỗ này không ạ? Ô vuông ghi rồi trắng đấy. Biểu tượng đấy là biểu tượng khóa nền. Có nghĩa là khi tôi tích vào đây một cái thì tôi đổ màu, nếu chỉ đổ màu vào đối tượng thôi. Còn cái nền background xung quanh của cái logo đấy là không có đổ màu nữa. Nhìn nhá, nếu tôi không thích này, tôi đổ màu này, các bạn có thấy nó full toàn bộ màn hình không? Bởi vì nó đổ màu cả cái layer luôn. Ctrl Z này. Nhưng nếu mà tôi tích vào đây, bạn yên tâm một điều rằng tôi đổ màu chỉ vào logo thôi. Có vẻ chuyên nghiệp. Tôi thấy các bạn là sau này đây là một trong những phương pháp mà tôi dùng nhiều nhất. Tôi bỏ cái thuộc tính là Ctrl và quay trở lại đối tượng rồi. Hiểu cái này chưa đã? Ok, ăn can Z này. Thế nhưng mà em vẫn không thích. Đúng chưa? Bởi vì là tôi nói thật cho bạn biết là từ một cái logo bạn phải có rất nhiều giải pháp cho nó. Thì khách hàng đến với bạn mới chán chứ. Bởi vì đến hàng ngày chắc chắn là chết thôi. Bởi vì kiểu gì cũng phải bị nó thuyết phục. Bởi vì sao? Mình có rất nhiều trò, rất là nhiều chiêu. Ok, thì từ đây tôi cho bạn xem. Nào, lúc này để muốn tạo ra một thiết kế là tôi sẽ làm logo bằng vàng. Trò này là một trò cực kỳ thích với dân mỹ phẩm. Làm mỹ phẩm thích chữ vàng, xong rồi có những hạt sao xa bay long lanh. Ok, chết. Khách hàng chết một cách khủng khiếp luôn. Đấy, thì để muốn làm được đấy, làm vàng kiểu gì nhỉ? Tóm lại đi kiếm. Đấy, vàng đấy. Cầm này kéo thẳng vào Photoshop, thả lên đây. Các bạn nhìn này không ạ? Tôi ấn vào Ctrl N là chọn hết. Ctrl C lại là copy và Ctrl V kép là lại tắt nó đi. Tôi hỏi bạn, cái này có phải là cái khung không? Cái logo có được hiểu là cái khung không? Hôm trước là vẽ cái ô vuông, đúng không? Nó là cái khung thì cái logo cũng là cái khung thôi ạ. Nhưng cái khung này là hình logo. Được chưa? Vậy thì tôi đã dạy cho bạn chiêu thức là cách cho ảnh chui vào khung. Thì nó chỉ trên một layer đúng không ạ? Vậy thì trước khi cho chui vào thì phải chọn chuột phải, chọn vào layer đó. Có đúng chưa? Chuẩn chưa? Ok, Ctrl V. Lúc này sau khi Ctrl V xong thì chúng ta sẽ dùng một cái tổ phím, đó là Ctrl Alt G, hay chuột phải vào layer đó, chọn vào Clipping Mask. Đúng không ạ? Chúng ta cứ đi tuần tự như vậy thôi. Và tôi ấn vào đây chắc chắn là bạn nhìn thấy logo tôi bắt đầu là có màu. Nhưng đoạn này là đoạn bằng vàng không có đẹp. Vậy thì là một người thiết kế hãy chọn cái vị trí của cái miếng vàng ở dưới ấy là đẹp nhất. Còn lúc này tôi chọn theo ý của tôi. Còn đẹp nhất của bạn thì bạn tự chọn nhé. Ctrl T. Sau đó tôi giữ Shift và tôi đẩy vào đây ạ. Tôi giữ Shift và tôi đẩy vào đây ạ. Tôi đẩy vào đây ạ. Nhìn thấy không ạ? Cái gì mà trông chả hoành tráng. Được chưa? Xong chưa? Trông bắt đầu thấy vàng rồi đấy.
Và cái biểu tượng màu vàng nó có thể là cùng tông với da mặt của chúng ta, bởi vì da mặt của chúng ta là cũng có tông vàng, và trên vàng nó cũng có nâu, nhìn lên nâu chưa? Nên là không sợ nạc tông đâu mà sợ, hiểu cái này không ạ? Để muốn cho logo đẹp hơn một lần nữa thì lúc này mới chơi một cái trò là giữ phím Ctrl và quay trở lại logo vùng tròn. Tại sao không thích vào trên đây? Bởi vì thích trên đây là chính là cái ảnh bên trong, nó là hình vuông mà. Vậy tôi mới chơi được. Vậy thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi là có kinh nghiệm rồi, mới chọn cái phía dưới là tôi muốn quay trở lại vùng tròn để tôi làm ra một cái bóng ở phía dưới cho logo. Thì bóng mà đậm thì có phải là cái logo bạn sẽ đẹp hơn không ạ? Hiểu cái này chưa? Thường để muốn nhấn mạnh cái vị trí thương hiệu chúng ta phải làm như này. Nào, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Lúc này các bạn không được quyền chọn vào đây, mà tôi phải chọn vào layer dưới. Layer dưới để làm gì? Tôi đặt ra một layer mới. Thì có phải cái layer đấy có phải là dưới cái khung của logo trên không ạ? Tại sao phải chọn dưới, đúng không ạ? Lúc này là phải suy nghĩ nhá. Bây giờ nếu bạn chọn ở phía trên, bạn lại chọn cho lên trên đúng không? Thì bạn lại phải mất công bạn chọn dưới. Còn nếu mà tôi chọn vào đây đúng không? Tôi lập ra một layer mới này, nhìn này, thì có phải nó dưới cái logo không ạ? Và bây giờ tôi được quyền đổ màu gì á? Y ngắn, chỉ vào đây màu vét, lấy luôn màu áo vét, đừng chọn màu đen là được chưa? Một cái màu mà tôi cũng phải tính toán là nó có sự tương đồng. Và sau khi tôi đổ màu xong thì sao ạ? Đổ màu nhá, bằng lệnh Alt đen. Tất nhiên các bạn sẽ không bao giờ nhìn được. Lý do nó dưới mà bị logo thằng kia che rồi. Thì bây giờ tôi dịch chuyển ra cho bạn xem, là tôi dịch chuyển sang phải này, các bạn sẽ nhìn thấy phóng to này. Các bạn có nhìn thấy là logo tôi có cái bóng này không ạ? Mình nhìn thấy cái bóng này chưa? Ok, chúng ta sẽ đẩy xuống dưới, chúng ta đẩy sang trái và đẩy sang phải đây ạ. Mọi người nhìn thấy bóng này chưa? Để muốn cái bóng này nó đẹp như một độ nữa, các bạn biết cái multi là làm đậm màu đúng không? Ok, chúng ta làm đậm màu multi. Rồi, tiếp theo, cái bóng này hơi bị cứng. Đã là bóng thì nó phải nhòe thôi thì nó sẽ đẹp hơn, nó mềm mại hơn. Ok, tôi lại làm tiếp. Chúng ta sẽ làm một cách nào? Chúng ta chọn vào filter, chúng ta sẽ chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur. Đã là bóng là màu đậm, đã là bóng thì phải nhòe. Mà nhòe thì các bạn biết là chúng ta có thể làm nhòe vùng chọn bằng cái gì ạ? Còn nhớ cái feather đấy không ạ? Còn nhớ cái feather mà đầu tiên chúng ta học không ạ? Ok, sau này chúng ta ghép một cái người đứng trên thảm cỏ đấy thì ok, chúng ta có một cái bóng bằng cách nào? Vẽ nếu mà bằng Naso bị cứng bên viền ngoài đúng không em, nhìn thấy chưa? Ok, vẽ bằng pen vẫn bị cứng viền ngoài, nhưng vẽ xong rồi chúng ta dùng Shift F6 là làm mình vùng chọn được không ạ? Thì cái bóng đấy nó mới giống thật. Hiểu chưa? Có nghĩa là khi bạn học được một lệnh thì bạn phải tư duy cái lệnh đó là phục vụ cho bao nhiêu thứ. Và lúc này tôi chỉ cần tư duy là bóng thì phải nhòe và bóng thì phải đậm thôi. Ok, và tất nhiên bóng nhòe bóng đậm thì phải vào đâu? Đây chỉ có mỗi lệnh này thôi. Còn trong filter này tôi ra cho bạn biết đầy lệnh, nhưng mà có những lệnh không bao giờ dùng luôn nhá, không phải cái gì cũng dùng đâu. Nhìn thấy chưa? Và các bạn có thấy bóng nhòe nhòe tầm này chưa được chưa? Chưa thấy thích lắm. Nhòe tiếp lên nữa thì bạn sẽ nhìn thấy cái logo tôi sẽ đặt. Hiểu cái này chưa đã? Hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn thêm một cái kỹ thuật nữa nha. Tiếp theo, lúc này sau khi làm thiết kế thì bao giờ người ta cũng phải chuẩn bị đó là phông chữ. Và phông chữ thì chúng ta sẽ có cái gì ạ? Chúng ta sẽ có phông chữ đây. Đây là hai cái phông UTM, nhìn thấy không? Chúng ta tích đúp này, nhìn thấy không? Và phông thứ hai của chúng ta nó sẽ có là phông như thế này, một phông cứng đi với một phông mềm, hiểu không ạ? Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta như này, có hai cái phông này. Sau khi mà chúng ta đi thiết kế cho ai hoặc là chúng ta đi xin ai để cái bộ phông thì chúng ta chỉ cần chuột phải chọn vào cái biểu tượng là cài đặt vào. Các bạn sẽ cài cho tôi cái bộ phông này vào, riêng cái phông này. Thì bắt đầu bạn bật phần mềm lên nó sẽ có được chưa? Rồi sau khi bật phần mềm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái phần nội dung là thử là thích, mặc là mê. Ctrl C, đây là khách hàng cung cấp cho tôi, bộ phận kinh doanh cung cấp cho tôi, bộ phận về truyền thông cung cấp cho tôi chỉ việc làm thôi. Các bạn hiểu không ạ? Ok, tiếp theo, vậy thì để muốn có được một cái hồ sơ chuẩn xác cho việc xin việc thì chúng ta phải đi lấy lại toàn bộ tất cả những nội dung thông tin về banner ở trên mạng cho tôi. Nó có những câu từ bạn làm lại hết cho tôi, nhưng với điều kiện là logo thật, nội dung thật, hình ảnh thật, địa chỉ thật thì tất nhiên tôi có hồ sơ. Bởi vì lúc này tôi đã đi làm cho ai đâu, ai cho tôi cơ hội để tôi làm thì chính xác là làm thiết kế thực tế bây giờ. Nhưng các bạn nhớ một điều là bạn làm thật như thế, bạn gửi hồ sơ lên, người ta thấy bạn làm thật như thế thì người ta sẽ gọi bạn đến. Nếu bạn lọt vào trong top mà người ta gọi là
hợp với người ta. Mà khi gọi đến cho bạn thì bạn yên tâm một điều rằng cái mà bạn đang định vị mức lương của mình bao nhiêu thì đúng nghĩa là mình sẽ đạt được tầm đó. Nên lại yên tâm, nhưng không người ta không dở hơi thì gọi đến rồi nói chuyện tán phét đâu nha. Vậy thì lúc đấy tùy thuộc vào vấn đề là em phỏng vấn là sao, phỏng vấn thế nào để đạt được giá trị là lương cao nhất. Còn nếu không biết phỏng vấn thì đạt lương thấp nhất. Ví dụ từ 8-10 triệu thì bạn được 8 triệu thôi. Đồng ý không ạ? Và tất nhiên trong quy trình khi mà các bạn làm như này, bạn hãy xây dựng hồ sơ cho tôi. Hồ sơ là gì? Đấy là sản phẩm đấy. Banner bạn phải có 20 cái mà. Vậy về nhà chúng ta còn 19 cái nữa. Làm đi. Poster cũng tương tự như vậy. Vậy đến kết thúc khóa thì các bạn có phải có tìm 100 cái không ạ? 100 cái là ít thế à? Nói cho biết. Ctrl C. Chúng ta sang bên này. Đối với text, các bạn nhìn này, text trong Photoshop chỉ cần rất đơn giản chọn vào T. Text Photoshop không mạnh bằng text trên Illustrator được, bởi vì bản chất Illustrator nó chính là hệ vector, nó có thể biến đổi để tạo ra những cái sự cách điệu cho phông chữ cho bạn đẹp hơn và tốt hơn. Tích vào đây một cái và bạn ấn Ctrl V thôi, nhìn không ạ? Và sau khi mà Ctrl V xong thì cái chữ của chúng ta làm sao ạ? Cực kỳ khó nhìn. Và tất nhiên khó nhìn thì không cần biết là ấn vào T đổ màu kéo đã. Và các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi không? Bây giờ bạn có hai giá trị. Một là chữ trên bạn sẽ chọn phông đậm, phông nét mạnh, phông khỏe khoắn, thử là thích. Được chưa? Ok, vậy thì để muốn tìm được cái phông này chính xác, đầu tiên tôi thay màu đã. Tôi ấn vào T, tôi sẽ chọn một cái màu. Và chọn cái màu thích màu nào thì chỉ vào màu đấy. Nhìn thấy bút đi không ạ? Vậy thì chúng ta có thể copy ở bất cứ vị trí nào mà thích. Là một người thiết kế thì bình thường chúng ta sẽ chọn màu ngay trong sản phẩm. Cần gì phải đo mắt làm gì? Mắt chúng ta đã có cữ đâu. Mắt chúng ta phải nhìn nhiều cái đẹp thì chúng ta mới có cữ được. Nhưng mà chúng ta chưa có cữ thì chúng ta hãy đo sản phẩm cho tôi bằng cách như này. Và sau khi mà tôi chọn xong này thì lúc này tôi mới kiểm định lại cái bộ phông của chúng ta. Ví dụ tôi muốn rằng cái phông này là phông nét cứng. Đồng ý không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm theo nào như nào? Nhìn này, chúng ta sẽ ấn F2. F2 là kiểu giống như đánh nhẹ tên đấy. Chúng ta ấn vào Ctrl C. Biết có Ctrl C không ạ? Sau khi Ctrl C xong thì sang Photoshop. Để muốn này tôi ấn vào T. Thì các bạn có nhìn thấy cái phông chữ này không ạ? Tôi tích vào đây một cái, tôi ấn vào Ctrl V. Nhìn thấy Ctrl V chưa? Và bây giờ chọn thôi. Đúng chưa? Đúng không? Nên đi thiết kế có cần nhất thiết này vậy. Vậy thì chắc chắn là chúng ta phải có một chiêu thức là đi xin phông. Thấy ông nào bạn mình có phông đẹp nó làm thiết kế, cho tao xin cái phông này ạ. Nó hợp với tao, về nhà tao làm khác. Đấy thì nó cho mình phông thì về mình làm thôi. Đúng chưa? Rồi thử là thích này. Ok. Sau đó chúng ta sẽ có một cái text thứ hai. Đối với trong thiết kế thì nguyên tắc không bao giờ cái này nằm trên một dòng. Hãy cố gắng quản lý ở hai dòng khác nhau, bởi vì text này là text tiêu đề tạo ra những ấn tượng về đồ họa. Thì trong đồ họa người ta có một cái việc như sau. Tích vào đây. Lúc này tôi sẽ sang bên này và tôi gọi vào đây hoặc là mê Ctrl C và sang bên file Photoshop, tôi tích vào đây là Ctrl V. Nhìn không ạ? Và sau khi làm xong này thì tôi sẽ lại phải chọn một cái phông chữ tôi là cái gì ạ? Ok, tôi sẽ tích vào đây. Các bạn có nhìn phông này không ạ? Lại F2, lại Ctrl C, bởi vì phông này tôi đã cài rồi. Các bạn nhìn tôi cài vừa rồi không ạ? Rồi, sau khi làm xong này, Photoshop của chúng ta chỉ cần tích vào đây một cái, tôi gõ vào đây. Nhìn thấy gõ tích một cái thì nó bôi xanh toàn bộ nhá. Ctrl V. Nhìn thấy không ạ? Tích vào đây. Và lúc này sau khi đã có mặt là mê xong tôi sẽ tích vào đây một cái, tôi sẽ phóng to này. Ok, enter. Chỗ này thì tôi sẽ chọn vào đây, giữ shift tôi chọn vào đây là chọn cả hai. Tôi đẩy này xuống. Tôi giữ shift tôi chọn vào cái này. Tôi giữ shift tôi chuột phải tôi chọn vào cái đằng dưới là chọn cả hai. Tôi ấn vào Ctrl T, thu nhỏ toàn bộ lại. Và tất nhiên là thu nhỏ toàn bộ này, tôi ấn vào đây tôi đẩy lên trên. Và nhớ một điều rằng trong đây nó có một nguyên tắc nha. Khi thiết kế một sản phẩm về đồ họa thì khoảng cách từ logo đến nội dung của thiết kế nó phải khác nhau. Có nghĩa từ đây đến đây rộng thì từ đây đến đây hẹp, là giữa các dòng với nhau thì có thể hẹp, nhưng giữa các dòng và với logo thì phải khác, là rộng ra. Chứ có nhiều bạn là chia đều từ logo đến dòng 1 đến dòng 2 bằng nhau thì nó cực kỳ xấu. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ?
Ok, sau khi làm xong tôi ấn enter thì các bạn có thấy là ở dưới tôi quên mất là tôi chưa làm cái bóng. Thì bây giờ tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại thôi. Có đúng không ạ? Enter. Thì các bạn sẽ thấy rằng là lúc này tôi đã có một cái background, và cái background này thì bạn có thể ấn vào Ctrl T và có thể giữ shift, các bạn có thể phóng to cái này ra cho nó đủ độ này, to làm tí nữa. Rồi, và chúng ta sẽ đẩy xuống, đặt căn vào giữa. Giai đoạn 1 là giai đoạn mà tôi cần các bạn chỉ cần làm một cái thao tác, đó là căn vào giữa thôi. Đừng có sáng tạo, có nhiều ông là còn đặt chéo chéo, có nhiều ông là đặt lượn sóng. Để làm gì? Trong khi đó xấu điên. Làm nhảy ổn định đã, được chưa? Thì các bạn có thấy là bên tay trái của tôi là có ảnh. Vậy cả một cái cụm này tôi nghĩ là nó phải giật sang trái. Đồng ý không ạ? Ok, vậy tôi sẽ chọn 1 đấy. Giữ shift chọn 2 đấy. Nhìn cái này chưa? Tại vì ở đây rất ít layer này, tôi giữ shift và tôi chọn hết này, bởi vì tôi trừ cái ảnh số 1 ra. Tôi trừ cái ảnh số 2 ra, tôi trừ cái background là cái vải ra, tôi trừ cái background màu xanh ra, và lúc này tôi cầm tôi kéo phát sang đây. Tôi đẩy lên đây. Các bạn có thấy không ạ? Làm đầu tiên là ổn định đã. Rồi, tiếp theo, có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì em có thể vẽ cái vùng chọn dưới này được như này không ạ? Nhìn vùng chọn dưới chưa? Tôi lập lên một layer mới. Sau nên mấy tôi đổ một cái màu bằng lệnh là Ctrl đen, Ctrl D. Thì các bạn có nhìn thấy màu trắng không ạ? Tôi sẽ kéo cái chất liệu vàng này xuống dưới đây để tạo ra một sự chắc chắn cho thiết kế của chúng ta, đừng có nào nhấn vào chân của thiết kế. Thì lúc này các bạn sẽ quay trở lại với tôi background đây, thì tôi sẽ tìm đến cái chất liệu bằng vàng đến thêm một lần nữa là Ctrl C. Và các bạn đẩy vào đây cho tôi. Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và Ctrl V kép tắt nó đi. Lúc này các bạn yên tâm một điều rằng chuột phải vào miếng màu trắng. Ctrl V là trên lớp đó và chọn vào Ctrl Alt G chui vào. Các bạn nhìn thấy tôi nhấn cái chân này chưa? Tôi không để chân nguyên nhá, như vậy thì nó sẽ không có điểm nhấn. Và sau khi mà tôi làm xong này, tôi sẽ chọn cả hai đối tượng, tôi dịch xuống một tí nữa. Các bạn nhìn thấy cái mép tôi chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo nhá. Thầy ơi, bây giờ làm đến đây rồi, phía dưới của biển trông nó cũng sang chảnh tí rồi. Bây giờ thầy có thể ép hai này thành một được không? Ép được đúng không? Ctrl E thì thành một rồi. Thì có phải bây giờ nó chỉ có một cảnh này không ạ? Bây giờ tôi có một cảnh, tôi lại đẩy cái này giữ em, tôi kéo này là cảnh thứ hai. Nhìn cảnh thứ hai của tôi chưa? Lúc này tôi chơi một trò như sau, phóng to Ctrl cộng. Lúc này tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím Shift để tôi kéo từ trên xuống. Nào, giữ Shift kéo từ trên xuống. Nhìn đây xem. Tôi ấn Enter. Tôi có một cái viền thứ hai. Ở đây tôi đang dùng một chiêu thức là viền là có to nhỏ. Và cái này các bạn có thể chọn số 50 cho tôi. Đó là đậm nhạt. Nó cũng chỉ là hình thức nhấn nhá. Bởi vì trong thiết kế này người ta có nét mảng, thì cái này gọi là nét và mảng. Đây là nét to và nét nhỏ đây. Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo, bỏ qua. Rồi nha, bây giờ các bạn có thấy là cái chiêu thức chúng ta làm mềm vùng chọn nó có tác dụng chưa? Rồi, bây giờ tiếp theo, xóa áo này đi. Tiếp theo. Trong một nguyên tắc thiết kế thì các bạn nên lưu ý là cái hình thù, cái hình sản phẩm người ta như thế nào để dựa vào đó để chúng ta chọn bố cục cho hợp lý. Đây. Đầu tiên tôi sẽ chọn cái background này đậm hơn một lần nữa. Tôi sẽ chọn vào background dưới. Y ngắn tôi chỉ vào đây. Tôi lấy thêm một đậm nữa để tôi lấy độ đậm sâu hơn. Nào, đổ sâu hơn. Các bạn có thấy là cái này đậm hơn không ạ? Đậm hơn để cho nó đẹp thôi. Tiếp theo, các bạn có thấy rằng là tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ chọn cái đồng chí này. Và đồng chí này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép. Quay trở lại với bài khung. Lúc này là chọn khung, nhưng mà cái khung nó phải phù hợp với cái hình ảnh mà mình đang chọn. Ví dụ thằng ấy đang đứng nó hơi vát chéo thì mình phải chọn bố cục theo hơi chéo, chứ không phải lúc ấy mình ở vát như này đâu nhá. Hôm trước này chúng ta chọn như này đúng không ạ? Thì thường đôi lúc nó sẽ hay bị mất đầu, đúng không ạ? Ctrl V. Và sau khi làm xong này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta giữ gì? Đây, chúng ta chọn vào đây, chúng ta kéo. Tất nhiên đừng có ấn Enter vội nhá. Enter vội là chết đấy. Tôi sẽ chọn ít nhất bằng chiều cao, tôi đẩy sang đây. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi không hả? Sau khi làm xong đây, chúng ta khá lưu ý, chúng ta được quyền ấn Enter. Nhưng ảnh này của chúng ta đang nằm ở đâu ạ? Ở dưới thì Ctrl Shift và vuông tay phải lên trên thôi. Được chưa?
Sau đó tôi mới chơi một trò như sau, tôi vẽ vào biểu tượng này. Các bạn có nhìn thấy tôi vẽ một cái miếng vùng chọn này không? Mà đã có vùng chọn thì phải có layer. Có layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên đó. Ok. Thì lúc này tôi được quyền làm sao? Tôi chọn một cái màu y ngắn. Các bạn có thể chọn tông nó hơi vàng, được không ạ? Vàng có thể đậm hơn nếu các bạn thích. Nào, bắt đầu đổ màu nhá. Tôi sẽ dùng lệnh là An đen. Ctrl đen là đổ màu phía dưới. Xong chưa? Sau khi làm xong tôi dùng lệnh là Ctrl D. Lúc này các bạn không biết là cái bố cục của mình là đè trên cái phần ảnh nó sẽ ra sao, thì tôi sẽ chọn vào 50%. Biết 50% là gì không ạ? Là số 5. Ấn vào số 5 trên bàn phím thì opacity trên bàn phím của các bạn sẽ giảm đi 50% để nhìn được cái hình bên dưới. Sau khi hình bên dưới thì các bạn cũng đã học một lệnh Ctrl T chưa? Học Ctrl T chưa? Rồi, Ctrl T thôi. Bây giờ tôi muốn điều chỉnh một góc này, bởi vì các bạn nhé, nếu mà bây giờ tôi làm một cái bố cục tôi không chơi trò như này. Hiểu cái này không ạ? Mà tôi giữ phím Ctrl là điều chỉnh một góc nhé. Ấn Ctrl T muốn điều chỉnh một góc của một đối tượng, chúng ta giữ phím Ctrl giúp tôi. Nào, kéo đây. Đôi lúc nó tự do quá, ấn thêm phím Shift. Nhìn lúc này các bạn sẽ thấy là nó kéo không có tự do một tí nào cả, kéo thẳng hàng. Hiểu cái này chưa? Vậy thì các bạn có thấy là đây bố cục nó vắt nhai, thì tôi sẽ nhìn được toàn bộ cái áo của đồng chí này, trông nó rất là dễ chịu. Enter. Đây chính là cái khung đấy. Và cái khung này nó đưa vào, nó phải hợp cái ảnh của các bạn ở phía dưới. Không phải cái ảnh nào cũng dùng cái hình vát như ông nọ đâu ạ. Nó tùy thuộc theo ảnh. Vậy thì tất nhiên là trong cái trình thiết kế thì khách hàng phải cung cấp cho mình ảnh để mình lựa chọn bố cục làm sao cho phù hợp. Ok, sau khi đã làm xong này, tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ đẩy sang trái một tí, ok, nó hơi giáp danh. Đừng bao giờ đặt cái ảnh này nhá, đặt như này này. Chỗ này là gọi là sát mép, hình chạm với mép của đối tượng, nó sẽ gọi là phạm luật. Một là bạn sẽ lấn vào trong, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong, chúng ta muốn cho ảnh chui vào hình thì ảnh phải nằm trên hay nằm dưới? Vậy thì sau này có 1000 đối tượng thì chúng ta tính sao? Vậy đây tôi cho lên trên tất cả, Ctrl Shift vào tay phải. Có đúng không? Bây giờ tôi cho ảnh chui vào trong đây thì ảnh có bị mờ không em? Lý do layer dưới đang nằm ở 50%. Có đúng không hả? Tôi đẩy 100% và lúc này tôi thực hiện một thao tác đó là Ctrl Alt G. Các bạn thấy chưa? Bố cục này gọi là bố cục gọi là lựa chọn để hợp với cái bố cục ảnh mà chúng ta đang dùng. Và tất nhiên là toàn bộ tất cả những ông còn lại từ đây cho đến đây, các bạn sẽ đẩy sang đây cho tôi một tí để nó cân vào giữa, đẩy lên trên một tí, đừng bao giờ để nó tụt xuống dưới quá, có bị rớt xuống dưới ấy. Rồi sau khi đã làm xong cái này xong, các bạn sẽ dùng một thao tác như sau. Tôi sẽ quay trở lại vùng chọn cho đối tượng bằng giữ phím Ctrl và quay trở lại. Có đúng này không ạ? Quay trở lại là như này đúng không ạ? Và sau đó thì tôi sẽ lập ra một layer phía dưới bằng cách là tôi tạo đây. Thì có phải layer màu vàng, tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu bằng lệnh An đen. Nhưng sau khi đổ màu xong các bạn thấy là tôi đang đổ màu vàng nhưng không nhìn được, bởi vì lý do nó bị ảnh trên đè rồi và nó đúng bằng cái khung rồi, đúng không ạ? Thì lúc này tôi ấn vào Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn và tôi dịch chuyển ra, thì các bạn có thấy là tôi có một cái mép vàng không ạ? Có nhìn thấy cái viền vàng không ạ? Bởi vì nguyên tắc trong thiết kế thì bao giờ phải có khung, nếu không có khung sản phẩm của bạn sẽ không bao giờ sắc nét. Đây là giai đoạn 1 để chúng ta đạt an toàn đã. Bao giờ thiết kế phải có khung nhá. Còn sau này mà siêu rồi thì em thích làm gì nó vẫn đẹp nhá. Ok, vậy thì lúc này tôi đã có được một đối tượng xong. Bước thứ hai, chúng ta sẽ làm một cái thao tác là giữ phím Alt. Giữ Alt là copy, kéo đối tượng sang phải là copy sang phải. Tôi sẽ cầm cái kéo ở đây. Các bạn có nhìn thấy tôi kéo cái này chưa? Thì tất nhiên là tôi kéo lên trên thì tự nhiên nó tạo ra miếng hẫng ở chỗ này. Và tất nhiên tôi ấn ở số 50, tôi có opacity. Và tất nhiên tôi dịch vào trong, bởi vì đây là chi tiết phụ. Tôi giữ phím Alt, tôi copy thêm một lần nữa, tôi đặt vào đây. Tại vì là 50 rồi thì cái này phải là 30. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì nó cũng vẫn là bài hôm trước. Nhưng lúc này chúng ta sẽ phải có thiết kế là ngắn, dài. Cái này là dài này, cái này là vừa này, cái này là trung gian này. Cái này là đậm này, cái này trung gian này, cái này sáng này. Ngắn, dài, cao, thấp. Và vô hình dung này cả cái này gọi là mảng màu, còn cái đối tượng này là nét màu đây ạ.
Các bạn hiểu cái mà tôi muốn nói chưa? Vậy thì đây là một bản thiết kế dành cho một cái background, dành cho thiết kế về một thương hiệu. Hiểu cái này chưa đã? Và lúc này tấm ảnh của các bạn muốn sắc nét thêm lần nữa thì tôi lại nói lại, để muốn ảnh sắc nét ấn Ctrl G. Nhưng khi ấn vào Ctrl G đối tượng ảnh nó lòi ra ngoài. Nhìn lòi ra ngoài chưa? Lại ấn Ctrl Alt G chui vào trong, sau đó dùng hòa trộn, đó là Shotline. Nhìn chưa? Tôi đảm bảo cho bạn biết làm đây là chúng ta đã rất là ổn về mặt thiết kế. Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo này, nhấn nhá này. Để muốn cho một tấm ảnh, khung ảnh nó có chiều sâu, tôi sẽ làm cho bạn một thao tác. Nhìn này, tôi muốn quay trở lại vùng chọn của cái khung này thì các bạn đồng ý tôi giữ ấn và Ctrl chọn vào đây không ạ? Ctrl tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái này không? Quay đúng lại khung chưa? Giữ Ctrl, cái này hôm nay được nói lại rất nhiều đúng không ạ? Chứ không phải một lần đâu ạ. Lúc này tôi lập ra một layer mới trên cùng. Tôi đổ một cái màu, đó là màu đậm. Nhìn thấy màu đậm tôi chưa? Bây giờ tôi hỏi nha bạn nhé, khi tôi đổ màu thì nó vẫn còn vùng chọn đúng không anh? Cô nhìn vẫn còn vùng chọn không? Tôi dùng công cụ M. M là công cụ vùng chọn, tôi dịch sang trái. Các bạn nhìn thấy tôi dịch sang trái chưa? Nếu bây giờ tôi nút xóa thì các bạn có thấy nó xóa được như này không ạ? Có thấy nó xóa rồi bị cứng không ạ? Tôi không chơi trò đó nữa, tôi xóa mềm có được không ạ? Shift F6. Tôi sẽ đặt là không phải là 150 nữa mà tôi chỉ đặt là khoảng 20, 10 thôi. Nhìn 10 chưa? Ấn Enter. Xóa nhá. Các bạn có thấy chỗ này nó chuyển êm vào nền không ạ? Nhìn xóa này chưa? Bên là mất nhưng mà chỗ này là nó mình làm mềm 10 mà nên nó sẽ hơi mềm vào trong một tí, và ấn vào Ctrl D. Các bạn nhìn cái khung này của tôi chưa? Và cái khung này hơi đậm nên chính vậy tôi chọn vào số 3, số 4. Nhìn này, trước sau. Các bạn hiểu chưa? Một chi tiết cực kỳ nhỏ trong một bản thiết kế nhưng mà tôi còn phải làm. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là chiêu của bạn giống chiêu của tôi, nhưng tôi có nhiều cái chi tiết nhỏ đấy thì tôi luôn luôn là người thắng bạn. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì đấy là một trong những cái cách thiết kế. Với cách thiết kế như này thì chúng ta bảo nào, nếu chúng ta đã mất công trong chuyện thiết kế này thì chúng ta hãy lưu nó trở thành một bộ nhận diện template của các bạn. Bây giờ các bạn chỉ cần chuyển một phát sang đồng hồ chắc chắn đẹp. Để muốn làm được điều đấy phải làm bằng cách nào? Chuột phải chọn vào biểu tượng, xóa đi. Chuột phải chọn vào biểu tượng, xóa đi. Nhìn nó xóa chưa? Các bạn đồng ý tôi này không ạ? Lúc này tôi ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ chọn ra một cái thương hiệu, đó là chọn vào ổ E. Tôi chọn vào thư viện ảnh. Tôi chọn vào Setup. D. Và trong phần đồng hồ thì các bạn biết rồi, nó có rất nhiều loại thể loại đồng hồ rất là đẹp. Đây bạn có thể chọn một trong những cái đồng hồ như thế này. Và tất nhiên là tôi sẽ chọn ra chiều đứng. Bạn có thể lăn chuột. Này, ví dụ như bạn có thể cho đồng chí là quay lại bên trong cô gái này như thế này. Được không ạ? Là chúng ta xem nhá. Ví dụ có nhiều người bảo là em không thích người thì chọn cái này. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, Ctrl V paste. Lúc này để muốn chui vào đâu thì phải chuột phải chọn vào đó. Đúng không? Ctrl V. Bây giờ ấn vào Ctrl Alt G và Ctrl T. Giữ, kéo thôi là xong rồi. Bản thân thì cái bản này, những cái bố cục về hình ảnh nó đẹp sẵn rồi thì chúng ta sẽ làm. Thấy chưa? Các bạn có thấy không ạ? Cùng là bố cục nhưng mà chúng ta có thể tận dụng làm nhiều thể loại khác nhau. Vậy tôi hỏi bạn, hôm nay tôi phục vụ cho khách hàng A, ngày mai có thằng khách hàng B nó bảo là tôi làm, ok tôi lấy cái form này tôi ra tôi làm được không ạ? Bố cục chữ tôi làm rồi, tôi thay nội dung được không ạ? Nên các bạn có thấy là đi đến công ty thử việc có nhanh không ạ? Nên nếu bạn có nhiều template mà mất nhiều thời gian thì tôi đảm bảo cho bạn biết bạn làm cực kỳ tốt luôn. Đúng không? Vậy tội gì mình không xây dựng những bố cục đẹp? Đúng không? Hôm trước gửi cho bạn mấy cái bố cục đấy là các bạn để các bạn chép lại để làm gì? Để chúng ta xây dựng template đấy. Ok, tiếp theo. Sau khi mà làm xong đây thì chúng ta sẽ bỏ qua cái này. Chúng ta sẽ bỏ qua cái này. Hôm nay tôi sẽ đi vào một cái ví dụ thứ hai, đó là cái vùng chọn của chúng ta là M. Các bạn có nhìn thấy cái feather này chưa? Rồi, thì trong cái phần vùng chọn của chúng ta, ngoài tính năng đấy là chúng ta còn cái giá trị đó là feather, chọn vào cái công cụ V. Thì hôm trước chúng ta học về layer rồi, bây giờ chúng ta học về group.
Các bạn ghi đi group như sau. Cách tạo bố cục từ group layer như sau. Nào, lúc này chúng ta sẽ có một cái ví dụ là tôi sẽ có một cái vùng tròn, tôi sẽ quét vào đây. Nhưng trước khi đi đến đấy thì các bạn có thấy là cái cụm này đẹp, cụm chữ đẹp không ạ? Thì chúng ta sẽ chơi trò như sau. Tôi sẽ chọn một này. Đây là hai cái cụm chữ này. Các bạn có nhìn thấy hai cái chữ này chưa? Nhìn thấy hai cụm chữ này không? Sau này tôi muốn mang cái cụm chữ này sang một bản thiết kế khác thì nó phải là một group chứ. Chẳng nhẽ bây giờ tôi lại chọn cái này tôi kéo sang, xong bắt đầu tôi chuột phải tôi chọn cái này tôi lại kéo sang cái file thiết kế khác. Tôi thấy mất thời gian không? Trong khi đó tội gì mà phải làm như vậy. Tôi group cả hai thành một bằng Ctrl gì? Ctrl G. Nhìn group chưa? Thì có phải nên chọn group để kéo cả cái này sang thì có phải nhanh không? Nên sau này có những cái họa tiết hoa văn bạn cũng phải group lại, hoặc những cái ánh sáng bạn group lại để bạn tận dụng cho việc thiết kế của bạn sau này. Đó là hệ gì? Thư viện. Vậy thì group nó có tính năng là nhóm toàn bộ những đối tượng mà bạn cần mong muốn lại thành một. Nhưng nó khác với việc ép lại là không có thể chỉnh sửa nhá, không tách ra được nữa nhá. Nhưng riêng ông group thì group lại vẫn tách như bình thường. Hiểu hai bản chất nhá. Bản chất là nó đều là gom lại, nhưng một thằng là tách ra được, một thằng là không có tách được. Thì đây, Ctrl Z lại cho các bạn. Này. Lúc này tôi chọn 1, tôi chọn 2. Tôi chọn hết cái này, nhìn thấy ngay chưa? Tôi sẽ ấn vào biểu tượng đó là Ctrl G. Thì thành một group. Thì trong phần này nó có thuộc tính layer, các bạn nhìn thuộc tính layer chưa? Nếu chúng ta chọn ở phím V mà có thuộc tính layer thì có tính năng là giữ phím Ctrl tôi tích vào đâu tôi vẫn được chọn nó, bởi vì đây là ưu tiên, đây là dạng ưu tiên khi chọn. Nhìn nhá, tích này, giữ Ctrl nhấn tích vào đây. Các bạn có thấy tôi vẫn chọn được cái này không? Mà rõ ràng là trong group không? Bởi vì lúc này tôi đang chọn gì? Layer. Nhưng nếu mà bạn sổ xuống các bạn chọn group thì bạn yên tâm một điều rằng tiêu chí đầu tiên phải là group được ưu tiên đã. Giữ phím Ctrl tích vào đây. Nhìn thấy không ạ? Chỉ chọn là group thôi. Nhìn này, giữ Ctrl tích vào đây vẫn chọn group, giữ Ctrl tích vào đây vẫn group, bởi vì group là tiêu chí được chọn. Hiểu cái group chưa? Rồi, bây giờ mới sinh ra cái trò tiếp theo này. Để muốn tạo ra bố cục về hình vuông, hình tròn, hình tam giác, chúng ta có nhiều hình thức. Ví dụ vừa rồi tôi làm cho bạn là một cái bố cục hình vuông, sau đó tạo ra sự vắt chéo bằng Ctrl T. Hôm trước chúng ta chọn vào hình vuông và xoay, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ chơi trò là kết hợp nhiều hình vuông lại với nhau. Tôi vẽ một cái ô vuông, tôi lập ra một layer mới, tôi đổ màu, Ctrl D. Sau khi đổ màu xong, tôi giữ phím Man để copy đến sản phẩm thứ hai. Và khi sản phẩm thứ hai tôi sẽ đẩy sang bên tay phải, xuất hiện một biểu tượng một cái khe. Trong thiết kế thì các bạn nhớ một điều rằng là khi thiết kế với những bố cục dạng nhiều ô thì giữa các ô đấy cái khe nó phải bé thôi, đừng có to nha. Nhìn thấy không ạ? Đừng bao giờ cho to thì rất là thô. Tôi giữ phím Man, tiếp theo một lần nữa tôi đẩy sang bên đây và giữ Shift lần này. Thì bạn yên tâm là lần thứ ba thì nó sẽ có một khoảng cách giống như lần đầu tiên. Đây là thuộc tính ưu việt dành cho những phiên bản CC đời mới. Còn phiên bản CS6 hồi xưa thì xin lỗi là không bao giờ có chiêu này nha. CS6 ngồi cứ phải cặn ấn rồi, xong rồi ấn cực kỳ mất thời gian. Giữ phím Man tôi lại kéo phía xong đây một tí nữa nha, các bạn nhìn này. Đó. Sau khi giữ phím Man tôi copy thêm một lần nữa. Thế như này chưa? Rồi. Bây giờ chúng ta đã được học một chiêu thức, đó là gì ạ? Còn nhớ cái chiêu thức là giữ phím Ctrl tích vào đối tượng là có phải chọn nó mà. Ctrl Shift thì có phải là chọn thêm không ạ? Ok, nhìn này, Ctrl Shift ấn chặt. Tôi chọn được thằng này rồi thì tôi chỉ cần tích vào thằng này này. Chọn thằng này, chọn thêm thằng nữa, tích thêm thằng nữa và tích thêm thằng nữa. Có nhìn thấy tôi nháy chuột từng cái không ạ? Và bạn yên tâm một điều rằng tôi chọn cả cụm này rồi đấy. Thấy chưa? Ctrl là chọn, nhưng Shift là chọn thêm. Ctrl Shift là chọn thêm, mà tôi không cần biết là layer tôi có bao nhiêu cái. Bởi vì đây là một trong chiêu thức dành cho những cái việc thiết kế sau này bạn có nhiều đối tượng, có 1000 đối tượng, chẳng nhẽ đi tìm mà không tìm. Tôi không chơi trò tìm. Chẳng nhẽ là tôi lại chơi trò là chuột phải chọn vào thằng số 1, giữ Shift chuột phải chọn vào thằng số 2, giữ Shift chuột phải thằng thứ 3, giữ Shift chuột phải thằng thứ 4 và giữ Shift chuột phải thằng thứ 5 à?
Có thêm mất thời gian không? Trong khi đó nó chỉ là thuộc tính layer và thuộc tính group thôi, cực kỳ nhanh. Ctrl D như này, chọn một này, đầu tiên chọn một nhá, giữ Ctrl này, Shift này, chọn thằng 2, chọn thằng 3, chọn thằng 4, chọn 5, nhìn chọn đúng nhá, giữ phím Alt kéo toàn bộ xuống. Chẳng nhẽ tôi lại đi copy từng cái, còn lâu, đúng không? Các bạn hiểu copy từng cái là một cái gì không? Lại phải copy từng thằng này xuống một xong lại copy này, đâu không ạ? Đâu, người ta phải chọn phương pháp làm nhanh ấy. Giữ phím Alt copy cả cụm luôn, giữ phím Alt copy cả cụm luôn. Ok, sau khi đã có toàn bộ tất cả những đối tượng này, tôi hiểu rằng từ đây cho đến đây là toàn bộ là hình dế. Nhìn vuông chưa? Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Người ta có rất nhiều hình thức bạn có thể xoay. Hôm trước chúng ta xoay đúng không? Nhưng hôm nay xoay không phải là một hình nữa mà là nhiều hình. Ok, chúng ta sẽ cầm đây, chúng ta kéo vào đây. Chúng ta cầm đây, chúng ta đẩy vào đây. Chúng ta đẩy lên đây được không? Đẩy đây thì phải cho nó to ra một tí được không ạ? Như này chưa? Đó. Sau khi đã tạo bố cục xong, bây giờ tôi hỏi bạn, tôi ép toàn bộ cái này thành một được không ạ? Ép nào, gắn lại với nhau. Ctrl E. Và sau khi Ctrl E thì nó thành một đối tượng rồi. Thì bây giờ tôi cho ảnh chui vào thôi, được không ạ? Ctrl E. Tôi sẽ ấn vào Ctrl O tiếp theo một lần nữa và tôi mở cái thiết kế của tôi đây. Ví dụ tôi chọn một cô gái. Sau đó tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, tôi ấn vào Ctrl C copy và Ctrl V kép và tắt nó đi. Sau đó chuột phải vào đối tượng như này, tôi ấn vào Ctrl V. Thì các bạn đồng ý tôi chỉ cần dùng lệnh là Ctrl A G thì có phải ảnh của tôi đã nằm trong khung không ạ? Như này chưa? Nhìn trong khung chưa? Nhưng bố cục này là bố cục nhiều ô vuông kết hợp lại với nhau. Chính xác chưa? Rồi, Alt Ctrl Z lại. Không làm trò này. Đây ạ. Trước khi kết hợp lại với nhau, chúng ta dùng một cái thao tác Ctrl Shift G để tôi tách ra ngoài đấy nha. Ctrl G là group layer và Ctrl Shift G là tách toàn bộ tất cả group để thành những layer riêng biệt. Hiểu cái đấy chưa? Nào, bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi sẽ chọn vào thằng này, tôi ấn vào số 5. Tôi tích vào thằng này, tôi ấn vào số 3. Tôi tích vào thằng này, tôi ấn vào số 2. Được chưa? Thì các bạn có thấy là nó có các layer alpha khác nhau mà. Lúc này tôi chơi một trò, chọn một, giữ shift chọn vào vị trí cuối cùng. Như này chưa? Tôi ấn vào Ctrl E được không ạ? Vừa rồi là Ctrl E nhưng sắc độ bằng nhau, còn bây giờ là Ctrl E ép lại nhưng sắc độ không giống nhau, được không ạ? Và lúc này tôi ấn vào Ctrl V, vẫn là cô gái đấy đúng không ạ? Tôi chọn vào đây và tôi chọn vào Ctrl Alt G. Thì các bạn có thấy là chỗ này nó có những cái khoảng không khác nhau không ạ? Vậy thì cái khoảng không muốn chìm đoạn nào đấy là phải ý của bạn. Các bạn biết tại sao tôi lại chọn chỗ này không? Bởi vì lý do là tí nữa tôi sẽ nhấn vào đồng hồ Ctrl T. Bảo thầy ơi, nhưng mà thầy làm như này thì nó đẹp nhưng mỗi tội em không nhìn được cái mặt của cô gái. Ok, chọn vào đây, đẩy vào đây, được chưa? Được chưa? Rất là giống những cái sản phẩm ở nước ngoài rồi. Nhưng mà mỗi tội nào bây giờ, ui cái màu đoạn này nó lại không trùng này. Còn nhớ cái bài hôm trước tôi dạy không? Ok, bây giờ như này nhá, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta quét vào đây. Các bạn có thấy là tôi dùng Ctrl T chưa? Vậy thì có phải là chúng ta chỉ quanh là Ctrl T rồi dùng vùng chọn không ạ? Nhưng tất nhiên là phải biết sắp xếp một cách đúng nghĩa thì làm cái gì nó cũng ổn luôn. Ctrl T. Và lúc này tôi sẽ dùng gì? Dùng gì để có thể kéo một cạnh à? Đúng rồi, nó khác với phiên bản 17 nhá. 17 là giữ shift là khác nhá. Còn 20 thì khác là chỉ một cạnh. Được chưa? Ctrl T. Lúc này của chúng ta đang bị gặp một sự cố, đó là về kéo màu và sắc độ là chưa được rõ ràng. Bởi vì tôi đang có sắc độ sáng, sắc độ trung gian nhưng lại chưa có sắc độ tối, hoặc là cũng có thể là chưa có sáng nhất. Thì bây giờ người ta mới làm chiêu thức này, chuột phải vào ông này. Xem ông này nằm đâu nhỉ? Đây tôi giữ shift, tôi chọn toàn bộ tất cả ông này, dịch chuyển sang phải để khoảng cách từ đây cho đến đây bằng khoảng cách từ đây cho đến đây. Làm cái gì nó phải ngay ngắn. Trước khi đẹp thì bạn phải chỉnh chu đã, được không ạ? Nha. Hy vọng rằng các bạn chỉnh chu nha, thì làm những sản phẩm như là cho nam giới là chắc chắn là nằm trong tầm tay của các bạn rồi. Ok. Tiếp theo, lúc này tôi mới chơi một trò nhấn nhé.
Bởi vì người ta có nguyên tắc này, còn nhấn nhá những cái màu nữa tôi sẽ vẽ những cái biểu tượng màu. Và lúc này tôi vẽ vùng chọn thì có vùng chọn thì lại còn phải có layer mới. Một cái này bạn muốn nằm ở trên hay nằm dưới thì tùy thuộc vào ý tưởng của bạn nhá. Lúc này tôi lập ra một layer mới, tôi đổ một cái màu đen, Ctrl đen là đổ màu phía dưới, Ctrl D. Thì các bạn có thấy là khi tôi có màu sáng nha thì bỗng nhiên chỗ này rất là nổi, bởi vì chỗ này nó có đậm, trung gian và sáng. Lúc này sau khi đã có xong này tôi sẽ đặt ở vị trí này và tôi ấn vào Ctrl T, tôi xoay góc lên đây, nhìn thấy không ạ? Và xoay như này thì các bạn có thấy nó không cùng ấy. Ok, vậy tôi xoay. Đây là cái lỗi mà tại sao khi xoay chúng ta không giữ ship. Em thấy cái khung hình đầu tiên tôi không giữ ship tôi xoay mà. Nên chính vậy mà đến cái thứ hai này tôi xoay cực kỳ vất vả. Bởi vì nó không mặc định theo máy nên nó không song song được. Đấy vừa rồi đấy, không song song đúng không? Enter. Lúc này các bạn sẽ đẩy xuống đây cho tôi một tí. Nhìn thế này chưa? Đối với một cái hình thù như này các bạn chỉ cần làm một cái thao tác, đó là cho xuống dưới một layer bằng Ctrl hoặc cùng với tay trái. Xuống dưới nữa thì các bạn có nhìn cái màu này của tôi mà. Ok, tôi sẽ đẩy vào đây. Đây là nhấn nhá cho thiết kế, được chưa? Rồi, sau khi đã có cái này xong, chúng ta giữ phím Man, chúng ta đẩy lên đây. Và tôi cho lên trên tất cả. Cái biểu tượng này tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Ok, các bạn có thể đặt ở vị trí nào đó, ví dụ tôi đặt một cái màu vàng chỗ này. Ok, đặt chơi thôi nha. Rồi giữ phím Man này, đặt kéo xuống đây một tí nữa, tôi có một cái màu như này. Nào, các bạn hiểu cái cách của tôi làm chưa? Rồi tiếp theo nhá. Thầy ơi, nhưng mà em muốn rằng nhấn nhá làm sao để cho cái phần khu vực bên tay trái của chúng ta đậm thêm một độ nữa để làm sao nó đẩy được cái phần chữ trắng lên. Đây tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức là sau khi chúng ta học làm mềm rồi mà. Các bạn đồng ý không ạ? Tôi lập ra một layer mới, tôi đổ một cái màu, các bạn có thấy là màu này chưa? Đổ cả luôn nhá, cho các bạn xem. Lúc này tôi sẽ chơi một trò là làm multi thì có phải là làm đậm màu không? Các bạn thấy đậm màu chưa? Nhưng nó nằm ở trên cùng. Bây giờ tôi chỉ muốn nó đậm từ đây cho đến đây thôi, còn chỗ này nó vẫn phải sáng nguyên. Thì các bạn có đồng ý với tôi lại tôi chơi trò này, tôi quét qua bên này tôi xóa đi thì có phải bên này sáng hả? Nhưng xóa như này bị cứng. Người ta mới gọi là học làm mềm vùng chọn để làm gì? Bởi vì làm mềm vùng chọn chúng ta phải ứng dụng trên mọi thứ thiết kế khác nhau. Ví dụ tôi dùng Shift F6 là làm mềm vùng chọn, lúc này tôi đặt là 100. Và lúc này tôi xóa đi được không ạ? À không, vẫn chưa được đẹp lắm. Shift F6 lần thứ hai, chúng ta sẽ chọn là 150. Enter và chúng ta xóa tiếp lần thứ hai. Như này chưa? Các bạn có thấy là công nhận với tôi chỗ này tối hơn bên này không ạ? Vậy cái này sẽ nằm ở đâu ạ? Nằm trên hay dưới? Vậy cho xuống dưới tất cả bằng lệnh gì? Chứ chẳng nhẽ lại ngồi mò này từ đây thì chết. Ctrl Shift hoặc ngồi tay trái. Xuống dưới chưa? Cái này có giá trị rồi đấy. Bạn thấy không? Bài toán sắc độ của tôi làm cực kỳ nét luôn. Làm như chơi mà chơi như được. Đấy thì có nghĩa là tôi đang làm cho bạn một sản phẩm về thiết kế đồng hồ. Vừa rồi tôi làm cho bạn một sản phẩm về web. Đúng chưa? Và tất nhiên còn một số sản phẩm nữa là chúng ta sẽ làm về giày da. Đồng ý chưa? Rồi, đây là một số sản phẩm mà tôi đã làm xong. Bây giờ tôi tiếp tục tôi sẽ làm cho bạn thêm một cái phần sản phẩm nữa, đó là làm về giày. Chúng ta sẽ có vest này, con đồng hồ này, và bây giờ chúng ta sẽ làm về giày. Rồi. Để muốn làm về thương hiệu giày thì chúng ta phải chuẩn bị như sau. Đây là một trong những nội dung của một việc chuẩn bị cho một designer. Đó là gì? Phông chữ. Có chuẩn bị không? Có. Kiếm ở đâu? Lên trên Google search. Không kiếm được trên Google thì phải làm sao? Xin. Không xin được, mua. Bởi vì nghề của bạn mà. Đúng chưa? Nhưng cái từ mua hơi xa vời quá, bình thường tôi không bao giờ mua. Đấy. Xin, quen kiểu đi xin này. Phần thứ hai, các bạn sẽ chuẩn bị cho tôi toàn bộ tất cả là background. Nhìn background chưa? Logo, nội dung. Tất nhiên là còn phải thiết kế nữa. Bởi vì tại sao thầy Khánh lại lưu lại cái này? Bởi vì lưu lại cái này để lần sau tôi tận dụng làm cho thằng khác. Bố cục đẹp thì tội gì phải vứt đi, đúng không? Mà các bạn biết là như tôi đã nói trong cái buổi học đầu tiên, đó là gì? Giá thành của một thiết kế banner cho web rơi tầm 250 đến 300. Thiết kế cho banner chạy quảng cáo Facebook tầm đó, tội gì tôi phải vứt. Trong khi đó tôi chỉ cần nhận cho khách hàng trong 15 phút tôi làm xong, tính sao? Lúc ấy bạn kiếm tiền bằng 15 phút. Nhưng để muốn làm được điều đó, bạn phải làm hồ sơ cá nhân bạn cực kỳ tốt. Và thứ hai, bạn phải biết chạy quảng cáo, đúng không? Không nhìn thấy đâu là khách, đúng chưa? Và tôi đang làm điều đó. Ok.
Và để muốn làm được nhiều người thì chắc chắn là phải có nhiều anh em bạn bè cùng làm với mình. Bởi vì mình một lúc không thể làm 10 người được, mà phải là nhiều người cùng làm nhiều người vậy thì nó mới tốt được. Ok. Tiếp theo, lúc này chúng ta sẽ xóa hết. Tất nhiên là xóa hết để làm lại từ đầu rồi. Chọn vào đây, giữ shift, chọn một phát xuống dưới cùng và xóa hết luôn. Và tất nhiên còn hai ông này xóa luôn. Công việc đầu tiên, cầm một cái này. Các bạn nhìn thấy cái này chưa? Chọn một cái background, kéo thẳng vào. Đơn giản mà. Để background đi kiếm, đúng không? Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép tắt đi. Chuột phải chúng ta cho chọn vào cái bị background, đây là bị quen tay, bị bệnh nghề nghiệp, trong khi đó chỉ có một layer thôi. Nhưng mình vẫn chuột phải nhưng nó không ra. Bởi vì quen tay. Ok, Ctrl V, các bạn thấy không? Đã có background. Và cái background này hơi bị thô, bởi vì cái hạt chất liệu nó to quá. Nên chính vậy, thô thì phải cho nhỏ lại. Kéo ra tính sau. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và các bạn nhớ một điều rằng chúng ta có thể đặt như này được không ạ? Nào, Enter. Bây giờ tôi cũng có một đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai. Nếu tôi dùng multi, bạn biết là cái multi vừa rồi là có phải làm đậm màu không ạ? Tôi chưa, bởi vì đến bài sau tôi sẽ giải thích tại sao nó có tính năng đấy. Thấy chưa? Màu trầm hơn, sâu hơn. Và tất nhiên có độ sâu như này thì thiết kế rất là dễ chết nha. Tiếp theo, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo một cái nữa, đó là gì? Tôi sẽ lại chọn vào cái biểu tượng đó. Và đây là cái hình ảnh tôi đã xử lý. Hình ảnh này trước khi làm thì các bạn có phải là làm mờ xung quanh và nó sẽ tập trung cái phần giữa không ạ? Ok. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây, tôi kéo đối tượng xuống. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Và tất nhiên tôi đặt sang đấy và Ctrl T tôi thu nhỏ lại. Và trong quá trình khi làm thì các bạn cũng lưu ý cho tôi là giữ phím An để nó đồng dạng. Đẩy sang trái, đặt như này đã, tính sau. Bây giờ các bạn có thấy là từ đây tôi làm bố cục như này thì có phải là giống như bố cục hôm trước không? Rất hợp lý. Và lúc này sau khi đã có một cái ảnh xong, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai, tôi chọn vào Soft Line, chính là làm cho ảnh sắc nét lên nhá. Và cái sắc nét nó đậm quá, chính vậy tôi chọn Opacity kéo xuống một tí. Và kiểm tra trước sau, sau. Tối lại thì cái giày của chúng ta bao giờ cũng giống như đánh xi ấy. Bởi vì tôi mục tiêu là bán giày chứ không phải bán người nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi sau khi đã có xong, các bạn đồng ý tôi chọn cả hai, tôi ấn lại là Ctrl E. Học Ctrl E chưa? Được màu rồi thì tại sao không Ctrl E ép lại? Thế là có một cảnh mới rồi đấy. Nhưng lại có sắc độ không phải tách ra nữa. Ctrl E là ép hai đối tượng lại với nhau, ép nhiều đối tượng lại với nhau với điều kiện bạn chọn vào đúng layer đó. Hiểu Ctrl E chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tôi sẽ chọn vào công cụ M, tôi quét vào đây. Nhìn này không ạ? Giữ shift khi vẽ thì nó ra vùng chọn. Và tất nhiên lập ra một layer mới theo đúng nguyên tắc là có vùng chọn sẽ có một layer mới. Có layer mới rồi lại sẽ có một đối tượng mới, thì đầu tiên tôi cứ đổ tạo một cái màu đó là màu vàng. Ctrl D. Và tất nhiên ấn số 5. Đúng không ạ? Và sau khi ấn số 5 xong thì bạn ấn vào Ctrl T và bạn xoay một góc này cho tôi bằng công cụ shift. Nha. Chỗ này là khoảng không để chúng ta làm. Chỗ này là chúng ta giữ gì ấy? Kéo ra. Thì có phải tự nhiên bên này rộng không? Rộng ra như này thì có phải đặt như này chuẩn rồi. Khoảng cách từ đây cho đến đây, khoảng cách từ đây hợp lý rồi. Enter. Xuống dưới lệnh một tí bằng cái lệnh như sau, đó là gì? Xuống dưới này. Thì bây giờ tôi muốn cho cái ảnh này chui vào đây thì có phải là chúng ta dùng lệnh là Ctrl Alt. Nhìn thấy không ạ? Và Ctrl Alt G, Ctrl Alt G, nhưng đối tượng chui vào của chúng ta đang là bao nhiêu % đấy? Nên là khi mà bị như này thì chúng ta không cần phải hốt hoảng đâu, chúng ta làm đúng rồi. Và các bạn có thấy độ chéo này nó có phù hợp với những cái chi tiết ở phía dưới là cái nền background mà là ô vuông xoay chéo này cho mọi người xem. Có nhìn không ạ? Nó cũng xoay mà. Rồi tiếp theo, sau khi làm xong đây, người ta có hai cách. Cách thứ nhất là cách tạo viền. Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn cách tạo viền đối tượng như sau. Các bạn đi cách tạo viền.
Để muốn tạo viền cho một đối tượng, người ta dùng một chiêu thức như sau. Các bạn nhìn này, cái viền này của tôi giữ phím Ctrl quay trở lại. Các bạn đồng ý tôi cái này chưa đã? Đoạn làm đã nha, đoạn này là biết rồi nên chúng ta làm trước đã. Sau đó thì tôi sẽ cho bạn ghi này. Tôi lập ra một layer mới nhưng mà tôi sẽ chọn cái layer dưới. Còn nhớ tại sao tôi chọn layer dưới chưa? Lập ra một layer mới. Tất nhiên đổ một cái màu bằng lệnh là Ctrl đen, nhưng lúc này đổ màu chúng ta không nhìn được bởi vì nó nằm dưới khung này. Được chưa? Rồi Ctrl D để chúng ta dịch chuyển sang thì có phải chúng ta sẽ có một cái màu vàng không ạ? Thì tôi lại chơi một trò nào gọi là lạm dụng. Thế nào gọi là lạm dụng? Bởi vì là tôi thấy cái viền vàng cái đẹp quá, lấy một cái ảnh vàng cho vào nó đẹp hơn là màu vàng. Được không ạ? Ok, chơi. Cầm đấy, kéo vào. Bây giờ toàn chơi trò kéo vào, không có Ctrl O gì nữa rồi. Bắt đầu chúng ta siêu rồi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Sau đó bạn yên tâm mình chọn đúng rồi thì chúng ta chọn vào Ctrl Alt V và Ctrl Alt G. Đúng không ạ? Và tất nhiên là ấn vào Ctrl T để làm gì? Thu nhỏ lại bằng Alt Shift. Tôi phải chọn này, đoạn nào long lanh bắt mắt nhất tôi chơi chứ. Được chưa? Xong chưa? Rồi, sau khi đã cho chui vào rồi, các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ ép lại được không ạ? Ctrl E, Ctrl E đây, ép lại thành này, thấy chưa? Chui vào rồi. Để cho quản lý layer nó đơn giản hơn. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm con logo, tôi cũng cầm logo tôi kéo vào. Ở đây là một thương hiệu giày tốt. Giày tốt này các bạn nhìn trên mạng search logo giày tốt PNG có luôn trong này. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép tắt nó đi. Sang bên này thì tôi ấn vào Ctrl V và tất nhiên ảnh to quá, Ctrl T và giữ phím Alt để đồng dạng. Đặt đúng chỗ nhá. Như này chưa? Enter. Để muốn đổ màu cái này thành màu đỏ giống như thương hiệu của các bạn rất dễ. Chúng ta chỉ việc chơi trò làm sao? Còn nhớ khóa nền không? Khóa nền này. Y ngắn chọn màu đỏ. Chọn vào Alt đen. Thế ra màu đỏ hết chưa? Logo không bị chết chìm. Nên các bạn nhớ một điều rằng có những thương hiệu logo có nhiều màu khác, màu sắc giống nhau. Hoặc là màu sắc là vừa trong đó có đậm và nhạt. Nên thường thường đặt trên nền ảnh là cực kỳ khó. Nếu bạn chọn tông đậm thì đôi lúc có những khoảng không của logo bị chết. Nhưng đặt trên tông sáng thì lại có những khoảng không của sáng bị chết. Nên chính vậy logo của chúng ta thường thường nếu mà thiên về một màu sáng hoặc màu đậm thì thường thường đặt trên các loại nền cực kỳ dễ. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Để sau này biết đâu chúng ta thiết kế logo cho khách hàng chúng ta cũng còn tư vấn được cho người ta. Rồi tiếp theo, trong quy trình khi làm thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau là giày nam cao cấp. Ok, chúng ta sẽ chọn vào giày nam trước. Ctrl C. Sang bên này thì chúng ta sẽ có một cái text, chúng ta tích vào đây Ctrl V. Và tất nhiên tôi cứ để to đã. Tính sau. Tiếp theo, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào cao cấp. Okay. Ctrl C. Sang bên này thì chúng ta sẽ dùng T, chúng ta tích vào đây Ctrl V, chúng ta sẽ có chữ cao cấp. Cũng tương tự như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ kiểm định lại phông chữ của chúng ta thôi. Phông chữ chúng ta là cái gì? Đây là phông chữ nét mày. Rồi, tiếp theo một cái phông chữ có chân. Thấy chưa? Vậy thì chúng ta sẽ tìm cái phông có chân này bằng cách F2, Ctrl C. Sau đó sang bên file Photoshop của chúng ta chọn ở giày nam. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái, tích vào đây Ctrl V. Chọn vào phông chữ. Và tất nhiên chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T, chúng ta đặt vào đây. Các bạn có thể chơi một cái trò như này. Và cái chữ của chúng ta đang nằm dưới thì chúng ta có thể cho lên trên tất cả, đặt vào đây. Và tiếp theo tôi chọn vào cái cao cấp này, tôi chọn vào đây T, tôi quay trở lại như này không ạ? Và phông này tôi muốn copy bằng cách tôi ấn F2, tôi lại ấn vào copy. Có phông rồi mà, cài vào xong rồi chỉ việc chọn thôi, cực kỳ nhanh. Các bạn có thấy là đầu nhất là lúc mà khi mình làm thiết kế xong mình phải chọn phông chữ không biết là phông nào cho hợp. Trong khi đó tôi mất công mất sức tôi chọn trước rồi. Tất nhiên tốc độ tôi phải gấp 10 bạn chứ, làm gì có bằng bạn được. Ctrl V vào đây, Enter. Và lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ phóng to. Và lúc này thì chúng ta chọn vào chữ C thì chúng ta có thể ghi chữ in hoa là Shift C. Cho nên trên tất cả. Đấy nha, có rất nhiều cách mà để các bạn làm.
Thì trong trường hợp này thì tôi đã chia sẻ cho các bạn này. Đây tôi chọn background này. Ở đây thì người ta có đặt cái chữ giày nam rồi cao cấp vào bên trong cũng được. Đây tôi sẽ chọn giày nam cao cấp đặt vào bên trong này, đặt lấn sân vào bên trong. Tôi sẽ chọn là chữ cao cấp, tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Alt, tôi sẽ kéo vào đây, đặt vào đây. Ở trong thiết kế một cái số sản phẩm thiết kế của đồ họa của nước ngoài thì người ta có thể chơi một cái trò là người ta có thể chữ này đè lên chữ kia, không vấn đề. Và tiếp theo nữa là sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn một cái màu. Các bạn có thể chọn một cái màu từ cái phiên bản này, lấy từ màu này ra. Ok, đã xong một cái. Tiếp theo chúng ta chuột phải chọn vào đây T. Chúng ta sẽ chọn thêm một cái nữa. Kéo ra chỉ vào màu. Và sau đó thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ chọn cả hai cái cụm này, tôi ấn vào Ctrl T và giữ phím gì kéo ra. Để thứ nhất là nó sẽ bằng cái vị trí của chúng ta đang làm. Chữ cao cấp này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T để chúng ta có thể thu nhỏ lại tí nữa. Cả cái cụm này các bạn có thể đẩy sang một tí này. Thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó gặp một cái trường hợp như sau. Logo và chữ chúng ta bị chìm vào cái chỗ này. Các bạn nhìn này chỗ này không ạ? Chúng ta có thể chuột phải chọn vào cái đây một, chuột phải chọn vào đây đẩy vào trong một tí nữa. Đây tôi đang nói về cái xử lý này. Tôi sẽ chuột phải chọn vào đây lên một tí nữa này. Ok, và chọn vào đây, thu nhỏ lại Ctrl T để cho nó bằng. Nào. Nếu nằm trong khoảng không như này thì cái đối tượng về chữ của chúng ta bị tranh chấp giữa cái phần nét viền của cái khung hình. Thì bạn sẽ phải dùng một thao tác như sau, chuột phải vào chính cái khung viền đó. Dùng công cụ M quét qua vị trí. Các bạn nhìn lên vị trí này của tôi không ạ? Sau đó chúng ta sẽ dùng một cái thủ pháp như sau là dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn với giá trị là 100. Độ làm mềm và bây giờ Shift F6. Đây các bạn nhìn này, dùng vùng chọn bé quá mà dùng Shift F6 cái độ làm mềm lớn quá thì nó báo hiệu như này. Nó sẽ không hiển thị được. Nhớ nhá. Độ làm mềm nó phải tương thích với kích thước của cái vùng chọn. Nếu to thì chấp nhận được, còn nhỏ quá không chấp nhận được. Nên là các bạn nhìn tôi vẽ vào đây. Tôi dùng công cụ Shift F6, lúc này tôi không chọn 100 nữa mà tôi chỉ chọn khoảng 40% thôi. Thế vẫn được chưa? Và lúc này các bạn có thấy là nếu tôi xóa đi như này, các bạn thấy là tôi xóa lên như này không? Thì có phải cái chỗ đấy là chữ tôi đặt lên nó rất là ổn không ạ? Bởi vì lý do là lúc này cái sự tương phản giữa nền và hình vẫn có, và cái ánh sáng mà tôi chạy vào viền đến tận đấy lại chui vào trong bên trong. Hiểu cái này chưa? Hiểu cách xử lý này chưa? Ctrl D. Sau khi xong thì lúc này tôi sẽ đưa vào cái biểu tượng như sau là cái chữ này của chúng ta có thể tạo ra cái tín hiệu. Đây ạ. Phóng to. Các bạn đã từng làm một cái thao tác đó là gì? Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Có đúng này không ạ? Lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu đó là y ngắn, tôi chọn vào đây là màu đậm. Thì thường khi tôi đổ màu đậm này các bạn có thấy nó nằm ở phía trên không ạ? Tôi cho xuống dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và đẩy đối tượng sang trái một tí, xuống một tí. Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào multi là nằm đậm màu. Đây, tôi kéo đây. Rồi các bạn sẽ nhìn thấy để tôi đẩy cái thương hiệu của tôi nó rõ ràng hơn. Nhìn này không ạ? Tiếp theo một độ nữa tôi chọn vào giày nam, tôi chọn vào đây. Tôi giữ phím Ctrl tôi quay trở lại vùng chọn đối tượng. Đây. Nhìn này chưa? Tôi lại lập ra một layer mới như bình thường, vừa rồi tôi đây là cách xử lý. Tôi lại đổ một cái màu tiếp theo. Và cái màu này tôi lại cho xuống dưới. Lúc này tôi dịch chuyển xuống dưới một tí, sang phải một tí, xuống dưới một tí. Lúc này tôi chọn là multi là làm đậm màu. Bạn nhìn thấy cái đậm màu tôi chưa? Và cái này mà tôi muốn làm cho nó nhấn nhé không nữa thì các bạn có thấy là tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur là làm nhòe. Nhìn này chưa? Và lúc này các bạn sẽ thấy rằng cái chữ tôi sắc nét hơn rất là nhiều. Nhìn trước này, sau. Nhìn không ạ? Để cho nó khẳng định bên trong nó rõ thôi. Tại vì cái này giáp danh phần này. Tiếp theo nhá. Lúc này thì như vừa rồi tôi vừa nói là để muốn biến cái vùng chọn trở thành viền. Như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn thì có phải là tôi sẽ quay trở lại vùng chọn bằng cách là có vùng chọn rồi. Các bạn nhìn thấy vùng chọn chưa? Bây giờ muốn trở thành viền thì viền có phải là một đối tượng không? Viền có phải là một đối tượng không ạ? Mà đã là một đối tượng thì phải có layer mới rồi.
Chính xác chưa? Tôi sẽ để lên trên cùng. Như này chưa? Và cách biến thành viền, người ta phải trở về công cụ của vùng chọn. Bởi vì tôi đang dùng vùng chọn mà. Tôi sẽ chuột phải vào cái biểu tượng vùng chọn đó. Ở đây nó có biểu tượng là stroke, tạo viền. Các bạn ghi đi. Cách tạo viền bước 1 là quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Nào. Bước 2, chúng ta sẽ dùng công cụ M hoặc công cụ vùng chọn chuột phải vào nó. Thì lúc này chúng ta sẽ nhìn thấy biểu tượng của stroke. Như này chưa? Và sau khi chọn stroke xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái kích thước lớn là bao nhiêu. Ví dụ tôi chọn vào 2 pix. 2 px. Màu của tôi đang là màu gì, tôi chọn luôn màu này. Nhìn không ạ? Viền của tôi và Tuấn ok. Thì các bạn sẽ nhìn này, đây là cái viền của tôi tạo ra. Nhìn không ạ? Và cái viền này thì khi mà tôi làm ra tôi đặt vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái viền này của tôi không ạ? Ok. Có viền rồi. Nhưng cái viền của tôi bây giờ nó lại cần một cái giá trị là tôi phải xử lý đoạn này. Nó đi chạy đến đây. Vậy thì các bạn này có phải là chúng ta phải xử lý cái chiêu thức giống này, giống như cái phần ở phía dưới không ạ? Chúng ta lại dùng Shift F6. Chúng ta chọn vào 40% và chúng ta lại xóa như bình thường. Các bạn có thấy là cái viền này của tôi đến đây lại chìm vào này đúng không ạ? Rồi tiếp theo, phóng to. Đoạn này hơi dài, em cắt đi. Có hiểu đoạn tôi quét qua đoạn đây xóa đi không ạ? Nha, đoạn này tôi thấy hơi dài, tôi cắt ngắn đi được không ạ? Tiếp theo này. Trong nguyên tắc về thiết kế bao giờ cũng phải có nét. Nét đâu? Đây. Mảng là những mảng miếng như này của chúng ta đã làm ở trong rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra những cái tín hiệu có tính chất trang trí. Ok, tôi sẽ vẽ một biểu tượng này và tất nhiên lập ra một layer mới, lại có layer mới, lại phải đổ màu. Lại Ctrl D là dứt lệnh và lại Ctrl T để xoay. Enter. Và lúc này các bạn sẽ dùng V, bạn đẩy vào đây cho tôi. Đây là những cái tín hiệu, các bạn nhìn thấy chỗ này không ạ? Thì vừa rồi tôi đã trình bày cho các bạn xem về một cái thương hiệu mà chúng ta làm đây, chúng ta đẩy vào đây. Cái này các bạn có thể cho một cái logo bằng đồng. Các bạn như này chúng ta làm, chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta kéo tiếp thêm mà nữa vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép. Chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng này và Ctrl V. Và tất nhiên là Ctrl Alt G rồi. Và tất nhiên là chúng ta ấn vào Ctrl T và giữ Shift. Rồi, tiếp theo chúng ta đã có một cái logo có ánh kim. Tôi muốn là cái chữ này của tôi nó phải có kiểu như là đậm nhạt kiểu của cái này được không ạ? Vậy thì tôi thể các bạn bây giờ bạn đi kiếm một miếng da, bạn cho chui vào cái chữ được không? Cho một cái miếng da bò chui vào đây thì có phải là chỗ này có thể được không ạ? Được như bình thường. Thì là chuột phải chọn vào đây. Lúc này tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là cách vờn một cái màu nó có đậm nhạt nhưng chưa học đến gradient. Có nghĩa là mình chỉ là vùng chọn thôi. Tôi dạy bạn chiêu thức là giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn đúng không? Có đúng đoạn này không đã? Vẫn là chiêu thức này nha. Tôi lập ra một layer mới, tại vì khi có vùng chọn mới sẽ có một layer mới. Mà có một layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó, tôi sẽ chọn màu đậm thôi. Nhìn thấy chưa? Màu này nhìn thấy màu đậm chưa? Tôi đổ màu được không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái màu này của tôi đậm chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn, tôi dùng công cụ M, nếu tôi quét ở phía dưới, tôi xóa như này thì có phải là sẽ bị 50% không? Đấy, Ctrl D cho mọi người xem này. Bây giờ tôi lại không xóa kiểu đấy. Trước khi làm này, tôi dùng Shift F6. Trước khi xóa tôi làm mềm vùng chọn được không? Vẫn là chiêu thức đấy, tôi chọn là 10, 20 gì đấy, 15 đi. Enter. Tôi xóa nhẹ được không ạ? Này, Ctrl D. Thì các bạn có thấy là cái chữ này của tôi trên là đậm và dưới là nhạt không ạ? Nha. Vẫn là những chiêu thức đấy. Và các bạn sẽ thấy rằng tôi đã làm xong sản phẩm thứ hai. Với sản phẩm về giày da cao cấp, bắt đầu từ đồng hồ đến vest, bây giờ đến giày rồi, đúng không? Nhưng cái này phục vụ cho đàn ông là chính thôi. Bởi vì những cái bố cục của chúng ta là những cái bố cục hình khúc chiết, hình vuông hợp với đàn ông hơn là hợp với con gái.
Con gái phải hợp với lượn sóng và hình tròn cơ. Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi giải nào 15 phút. Nào các bạn nhìn này, sau khi mà chúng ta đã đi được cái bố cục hình vuông rồi, nhưng trong cái vùng chọn của chúng ta nó có một cái nữa, đó là bố cục vùng chọn hình tròn. Và cái bố cục vùng chọn hình tròn nó sẽ phù hợp với một số ngành nghề. Trước khi đi đến cái việc đấy thì chúng ta cũng phải làm sao nhỉ? Chúng ta sẽ bỏ toàn bộ cái này đi. Đó. Nào, hình tròn thì khác với hình vuông chỗ nào? Đó là khi tôi vẽ một cái hình vuông, nhìn không ạ? Thì trong đây trên thanh thuộc tính của chúng ta nó có một chữ antit. Có nhìn chữ antit chỗ này không ạ? Hình vuông thì không có giá trị khử răng cưa, nhưng hình tròn có. Ví dụ tôi lập ra một layer mới và tôi đổ cho các bạn xem một cái màu, thì các bạn sẽ thấy rằng cái đường viền của chúng ta cực kỳ sắc nét. Nhưng nếu mà tôi chọn một cái hình tròn mà tôi không ấn vào chữ antit, nhìn này không ấn nhá, sang hình vuông thì nó bị ẩn đi, bởi vì lý do nó không có tính năng đấy. Hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ tôi chọn hình tròn cho bạn xem. Tôi không ấn nhá, tôi vẽ một cái vùng chọn tiếp theo. Thì lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ màu, thì các bạn sẽ thấy rằng là hình của chúng ta nó bị sao ạ? Nhìn răng cưa. Thì bây giờ tôi đang phân biệt cho bạn biết là cái tính năng hình vuông và hình tròn nó khác nhau ở chỗ là cái chế độ khử răng cưa là chỗ này. Và tất nhiên là sau khi mà tôi xóa đi như này thì mà tôi lại chọn vào chữ antit như bình thường, thì bạn yên tâm một điều rằng vẽ ra thì cái chế độ đường viền của nó sẽ mịn màng hơn rất là nhiều. Tôi không nói là quá sắc nét nhá, nhưng mà nó sẽ mịn màng. Các bạn sẽ nhìn thấy. Hiểu cái này chưa đã? Đây là chế độ. Vậy hình vuông và hình tròn đều có thuộc tính là phóng to thu nhỏ. Rồi cách vẽ ra sao? Đây, tôi sẽ vẽ cái này, tôi xóa cái này đi. Nào, chọn vùng, chọn hình tròn. Vẽ ra. Giữ ship thì trở thành hình tròn, buông ship thì trở thành hình ellipse theo chiều dọc và chiều nằm ngang. Trong quá trình khi vẽ, các bạn có thể chọn lựa ship là chọn cộng vùng. Nhìn thấy ship cộng vùng chưa? Nhìn này, vẽ này. Giữ ship cộng vùng. Trừ vùng bằng phím Alt, giống như là hình dế, hình vuông. Và ship Alt là giao giữa hai vùng chọn. Hiểu không ạ? Vậy để muốn tạo ra một bố cục hình vuông và hình tròn thì bố cục hình tròn nó sẽ vẽ như sau. Ví dụ dành cho việc thiết kế, các bạn có thể vẽ một cái biệt tượng hình bên tay phải. Như này không ạ? Với một cái bố cục hình bên tay phải như này, các bạn sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu, đó là Anden. Các bạn nhìn Anden thì tôi chưa? Ra bố cục hình tròn. Ctrl D. Sau khi làm xong cái đối tượng thứ hai, tôi lại giữ phím Shift, tôi lại vẽ ra một lần nữa thứ hai. Nhưng trong quy trình khi vẽ thì các bạn nên lưu ý cho tôi là giữ nguyên phím Shift, giữ nguyên chuột, đừng có buông ra. Các bạn có thể được quyền điều chỉnh cái vùng chọn của chúng ta to nhỏ bằng cách là đẩy vào trong, đẩy ra ngoài, nhưng đừng buông Shift. Tôi vẫn giữ Shift trên bàn phím. Nhìn thấy không ạ? Để phóng to thu nhỏ. Và trong quá trình khi phóng to thu nhỏ này thì các bạn nhớ một điều rằng bạn nên đẩy đối tượng sang phải sang trái, là đẩy cái vùng chọn đấy, là sang phải này, sang trái bằng công cụ phím cách. Nhìn phím cách là tôi cũng không buông chuột, tôi giữ nguyên, tôi vẽ luôn. Cái này là khó này. Ok, tôi sẽ cầm lấy, tôi kéo ở đây, tôi kéo ở đây một tí nữa, tôi kéo ở đây. Và tại sao tôi lại phải kéo vào như này? Buông chuột ra cho các bạn xem. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là khoảng cách từ đây mép vàng đến chỗ này nhỏ, từ đây lên nhỏ, chỗ này từ đây lên đây vừa, và từ đây đến đây là to. Trong một cái bố cục của chúng ta, một cái đường cong tôi phải tạo ra giá trị to, vừa và bé. Hiểu cái này chưa đã? Ok, chứ đừng bao giờ để song song nhé. Tôi lập ra một layer mới tiếp theo, và cái layer này tôi đặt ở phía dưới. Nhìn thấy phía dưới chưa? Tôi đổ một cái màu. Và trong khi trình đổ màu xong, tôi chỉ ấn số 5 thôi, tôi đã có độ chuyển độ bằng opacity. Cái này nó giống hệt như cái vấn đề mà chúng ta làm hình vuông thôi, nhưng mà chẳng qua cái này là hình tròn thôi. Bản chất giống nhau. Tiếp theo, lúc này tôi sẽ dùng công cụ vùng chọn này, tôi lại vẽ tiếp thêm một lần nữa. Nhìn thấy vẽ thêm một lần nữa chưa? Và lại giữ shift, lại giữ chuột, lại đẩy lên trên xuống dưới một tí, kéo phóng to ra, đẩy lên trên một tí. Các bạn có nhìn này của tôi không ạ? Và sau khi ưng ý rồi thì tôi lại buông chuột ra. Có nghĩa là thay cho việc tôi làm nhiều lần thì đỡ mất công tôi chơi trò này. Tôi lập ra một layer mới tiếp theo một lần nữa thì tôi đổ một cái màu bằng Ctrl D, và tất nhiên tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl D là giữ lệnh, tôi ấn vào số 2, số 3. Thì các bạn có thấy là đây là tạo ra một bố cục chuyển độ với bố cục hình tròn.
Sau khi bố cục hình tròn xong, tôi sẽ chuột phải thằng đầu tiên, chính là cái thằng ở trên cùng. Và thằng ở trên cùng này bạn yên tâm điều rằng chúng ta chỉ cần cho ảnh vào thôi là câu chuyện của chúng ta đã xong. Cho ảnh là cái gì? Thì trước khi cho ảnh thì các bạn có đồng ý nữa là thiết kế bao giờ cũng phải có khung không ạ? Ok, chọn khung thôi. Và tôi vẽ này giữ ship, tôi vẽ thêm cái đối tượng là giữ xem. Các bạn có thấy một cái viền của tôi mà giữ cách. Rồi buông tay ra, nhìn thấy buông ra chưa? Nập lên một layer mới và tôi đổ một cái màu khác biệt để cho bạn biết là tôi đã tạo xong cái viền. Các có nhìn cái viền sáng trưng này không? Rồi. Cái này rất hợp đồ ăn nên là chúng ta sẽ chọn đồ ăn. Ok, chọn đồ ăn thôi. Nào bây giờ các bạn sẽ chọn cho tôi cái này hoặc là chọn cái này. Ok, tôi ấn vào biểu tượng cầm hay kéo vào đây. Đẩy đến đây. Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy, Ctrl V kép là tắt nó đi. Sau đó để muốn cho ảnh chụp vào đâu, chúng ta lại chuột phải chọn đối tượng đó, lại Ctrl V. Mọi người có nhìn thấy cái này không? Chúng ta chọn vào Ctrl Alt G thì tự nhiên chúng ta có một cái biểu tượng về cái thiết kế cho sản phẩm đấy, đồ ăn. Đúng chưa? Rồi, các bạn đã có một sản phẩm đồ ăn rồi thì các bạn còn nhớ cái biểu tượng mà tôi tạo viền không ạ? Các bạn biết tạo viền cho đối tượng không ạ? Bằng cách chuột phải vào biểu tượng đó. Rồi, kiểm tra xem đúng không? Rồi. Cho xuống dưới một layer. Chuột phải chọn vào đối tượng đó xem đúng chưa? À đúng rồi. Nhìn này, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Còn nhớ cái này không ạ? Muốn tạo viền thì có phải là giữ phím Ctrl quay trong vùng chọn không? Sau khi đã có vùng chọn xong, bạn hãy tạo cho tôi một layer mới. Và lúc này chúng ta thực hiện một chiêu thức là biến cái viền này thành đối tượng của chúng ta bằng cách nhau. M chuột phải chọn vào stroke. Đúng không ạ? Và cái này tôi sẽ đặt cho nó màu nó sáng hơn. Nhìn màu sáng hơn chưa? Ấn ok. Cái này bằng 2 có được không? Thử nhá, ấn vào đây. Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy cái viền này của tôi có bằng 2 chưa? Nào, lúc này người ta mới có chiêu thức là dùng công cụ M. Tôi chơi một trò như sau này, tôi sẽ kéo đối tượng này bằng cách như sau là tôi sẽ cầm đây. Tôi cắt phần này. Xóa đi. Thì các bạn có thấy là cái viền tôi bị mất chỗ này không? Tại vì tôi được quyền quyết định nó dài đến ngắn đến đâu mà. Bởi vì lúc này nó chỉ có cái viền thôi. Tạo viền xong, rồi phần này nó hơi bị thiếu rồi, tôi sẽ quét vào phần này rồi tôi lại xóa nốt phần này. Và sau khi mình xóa phần này xong thì các bạn lại làm một thao tác nữa, nó gì ạ? Tôi sẽ phóng to một tí nữa. Thì các bạn có thấy chỗ này tôi sẽ đặt số 4, nhìn thấy số 4 nhá, đặt số 5, nhìn thấy nó sáng rồi đi, đừng có bật quá. Bật quá là hỏng nhé. Sau đó tôi vẽ một cái biểu tượng. Lúc này không vẽ hình vuông nữa mà chúng ta sẽ chọn một phần giải pháp, đó là hình tròn. Bởi vì cung tròn đi với hình tròn hợp lý rồi. Đổ màu được không ạ? Đổ màu luôn, có cần phải layer không ạ? Trong trường này tôi không cần layer, bởi vì cái viền và cái đối tượng tròn này phải là một đối tượng thôi. Để sau này quản lý cho dễ mà. Chứ không mà bây giờ em lập ra một layer mới thì sau này em lại phải mất công em ép nó lại thành một, thì rất là phí. Ok, tôi đổ bằng Anden. Thì các bạn có thấy là cái này cũng giảm độ opacity không ạ? Giống hệt như đây cũ. Bởi vì đây cũ tôi đang dùng opacity 50% mà. Này, tiếp theo. Nhìn thấy chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải chọn vào đây. Đối tượng này tôi lại giữ phím Ctrl, tôi tích vào đây một cái, nập lên một layer mới. Lại dùng công cụ M là vùng chọn và chuột phải chọn vào chốc tiếp theo một lần thứ hai. Các bạn sẽ có một cái chốc thứ hai, nhưng cái chốc này sáng hơn là chuyện đương nhiên. Lúc này tôi dùng công cụ M, tôi sẽ chọn cái vùng chọn từ đến đây. Này, xóa đi. Các bạn có thấy tôi chia khoảng cách từ đây đến đây bằng nửa không ạ? Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng công cụ M, tôi sẽ quét qua phần phía dưới, đẩy sang trái một tí để tôi xóa cái phần ở phía dưới chân đi. Các bạn nhìn này chưa? Thì cái biểu tượng này tôi sẽ đặt là số 8. Dưới là 50 thì trên là 80. Và lúc này tôi lại dùng cái hình tròn, tôi lại vẽ vào biểu tượng này. Và tất nhiên đổ luôn vào. Thì các bạn sẽ thấy là tôi đã tạo ra một trang trí cho một khung viền trông nó rất là điệu đà. Và cái sự điệu đà này cũng có thể là bạn bảo ui điệu thế, nhưng mà khách hàng nó thích là được rồi. Khách hàng nó yêu là được rồi, nhưng mà không đến nỗi tệ. Tệ là xấu đấy. Rồi tiếp theo, lúc này chúng ta vẽ cái hình tròn, bởi vì bố cục cung tròn thì đi với hình tròn là chuyện đương nhiên. Đấy. Và tôi sẽ đặt với tỷ lệ 1/3, một nó sẽ cắt 1/2 bên ngoài và 2/3 bên trong như này. Tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu. Lúc này các bạn sẽ cho lên trên tất cả cho tôi thì nó có cái hình như thế này. Tôi gõ vào đây là số 5. Tôi ấn vào Ctrl G là thứ 2. Tôi ấn vào Ctrl T là thứ 3.
Tôi sẽ kéo thu nhỏ khoảng tí nữa. Các bạn có thấy cái hình này không ạ? Vậy cái hình dưới này của tôi phải chuột phải chọn vào nó, tôi ấn số 3 rồi không ạ? Để nó chìm vào nền. Tiếp theo tôi chuột phải trên cái trên này, tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl G một lần nữa và tôi phóng to hết cỡ này. Các bạn nhìn tôi phóng to hết cỡ bằng Ctrl cộng. Và tất nhiên là tôi phải ấn vào Ctrl cộng, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Bạn có thể thu nhỏ một tí không ạ? Thì có phải cái này là 50 thì cái này là 30, vậy thì tôi đẩy cái này 100%. Bởi vì tôi còn một cái dữ liệu ảnh nữa nằm ở đây. Ok, tôi chọn vào đây, tôi kéo vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Chuột phải chọn vào biểu tượng và ấn vào Ctrl V. Ctrl Alt G là cho chui vào, có đúng không? Rồi Ctrl gì? Ctrl T là thu nhỏ, và lúc này chúng ta giữ phím Alt để thu nhỏ như này, đúng không? Nói chung là các bạn yên tâm một điều rằng là khi làm món ăn, cái gì mà có tí rau vào trông đẹp. Thề các bạn luôn, nếu mà lại chụp ảnh phải cho tí rau vào. Trông nó có màu xanh, màu đỏ, màu vàng, chứ toàn bộ màu vàng trông ngợp lắm, trông nóng nực lắm nha. Rồi tiếp theo. Rồi tiếp theo nhá, phóng to này. Các bạn đã làm cái chiêu thức làm cho sâu cái khung hình rồi đúng không? Cái khung hình tạo cái hơi bộ con tí bóng đúng không? Tôi làm lại cho một lần nữa cho các bạn nhìn này. Các bạn có thấy là đây là cái khung của nó không ạ? Nào, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng tròn. Và cái khung này phải nằm ở đâu ạ? Nằm ở trên cái hình ảnh này, lập ra một layer mới. Tôi đổ một cái màu y ngắn, chỉ thẳng vào đây là màu đậm. Nhìn màu đậm chưa? Đổ màu bằng gì? Đen. Có thấy che hết các ảnh không ạ? Rồi, sau khi làm xong, tôi dịch chuyển vùng chọn sang bên tay phải, M mới dịch chuyển được vùng chọn. Có thấy là sang phải không ạ? Như này không ạ? Thấy dịch chuyển chưa? Phải dùng công cụ vùng chọn mới dịch chuyển được vùng chọn, chứ không được dùng V nhá. V không dịch chuyển được đâu. V chỉ là dịch chuyển đối tượng thôi. Và sau khi làm xong đây thì các bạn có đồng ý tôi là tôi dùng công cụ Shift F6 là làm mềm vùng chọn. Tôi ấn Enter, bây giờ tôi xóa được không ạ? Ok, phải xóa mềm thôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Nó đẹp hơn. Cũng tương tự như vậy, vậy tôi có thể làm được cái này không? Cái này là chính là giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn đối tượng. Đúng chưa? Rồi, lập lên một layer mới. Thấy chưa? Lại đổ một cái màu tối thui. Nhìn tối thui như này chưa? Bây giờ bảo thế vậy là làm nào để có thể có một cái vùng chọn bên trong này, thì các bạn có thấy là đồng ý với tôi là giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn không ạ? Làm thế nào để cho cái vùng chọn nó bé lại? Có nhiều người đặt bảo là thế Ctrl T đi. Không đúng. Để muốn điều chỉnh vùng chọn to nhỏ, chúng ta trở về vùng chọn đã. Phải trở về công cụ M. Đồng ý không ạ? Sau đó các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác như sau là chuột phải chọn vào biểu tượng là Transform Selection. Transform Selection chính là cách phóng to kích thước và thu nhỏ kích thước của vùng chọn. Có nghĩa là thay đổi kích thước của cái vùng chọn thì chúng ta sẽ chọn vào Transform Selection, với điều kiện bạn ở vùng chọn chuột phải. Hiểu cái này không đã? Nha, hôm nay chúng ta đi rất kỹ và hy vọng rằng các bạn sẽ mỗi một cái bài chúng ta làm nó đều có nguyên tắc hết. Tôi phải nói đi nói lại là bố cục này, to vừa nhỏ này, sắc độ này, con chữ này, hết đây ạ. Và sau khi làm xong này tôi giữ phím Alt Shift tôi thu nhỏ lại. Không phải giữ Shift được mà chỉ giữ Alt thôi, bởi vì là Alt là đồng dạng rồi. Nhìn thấy nhỏ lại chưa? Và sau khi nhỏ lại xong thì bạn ấn Enter cho tôi đã có vùng chọn nhỏ lại. Đó, xong rồi. Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi có vùng chọn này mà tôi ấn xóa nhỉ thì có lại bị thủng không? Có bị thủng không ạ? Nhỏ mà. Bây giờ tôi làm mềm, tôi xóa thì có phải là vẫn là tạo ra độ sâu không? Ok, tôi dùng Shift F6. Lúc này tôi không đặt 15 nữa, là tôi chỉ đặt là khoảng số 8. Enter. Sau đó chúng ta xóa đi như này. Các bạn nhìn thấy xóa tôi nhá. Ok, Ctrl D. Các bạn sẽ thấy rằng cái này của tôi có một cái khung. Và cái khung này nếu mà bạn thấy đậm quá, bạn chọn là multi cho tôi nhé. Multi là làm đậm này. Phần thứ hai, nếu đậm quá chúng ta ấn vào số 5 thì cái độ đậm nó chỉ vừa phải thôi. Mọi người hiểu cái này chưa nào? Ok, đã xong. Tiếp theo, sau khi đã có món ăn xong, bây giờ muốn làm món ăn nó đẹp lên là chuột phải vào cái ảnh. Còn nhớ không ạ? Lại ấn Ctrl G. Ảnh thò ra ngoài, lại cho chui vào bằng Ctrl Alt G và dùng hòa trộn Soft Line.
em thấy màu của ảnh nó sẽ đẹp hơn. Và tất nhiên nó bị cháy bởi vì là liên quan đến việc mà chúng ta chưa hiểu về hòa trộn. Không sao, chúng ta sẽ giảm cái độ này đi. Nhìn thấy tiếp theo chưa? Rồi. Sau khi làm xong được cái biểu tượng ảnh số 1 đẹp rồi, ảnh số 2 tôi cũng có cần làm đẹp không? Có. Ctrl G tiếp theo một lần nữa. Lại chui ra ngoài, lại chọn vào Ctrl Alt G, lại chui vào và trộn Shortline. Và cái màu này tôi sẽ giảm cường độ đi. Thế nào? Cái ảnh tôi phải cố gắng làm đẹp nhất có thể rồi. Tiếp theo, cái ảnh này có cần dùng nữa không? Xóa thôi, xóa đi. Cái background này có cần nữa không? Bây giờ thì chúng ta sẽ liên quan một cái thứ nữa là chúng ta phải kiếm một cái chất liệu gỗ. Bởi vì đồ ăn thường thường liên quan đến gỗ. Các bạn có thấy là hay chụp ảnh không ạ? Đặt trên một cái nền background màu gỗ. Thì tôi cũng thế. Tôi cũng theo thị trường thôi. Ok, tôi cầm để lại tôi kéo vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V ghép tắt nó đi, chuột phải chọn vào background bởi vì tôi muốn cái lớp gỗ nằm trên background. Ctrl V. Và sau khi đã có gỗ xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ giữ Shift, tôi thu nhỏ lại đấy, tôi cầm này tôi kéo lại đây. Tôi giữ đây, tôi sẽ cầm tôi kéo vào đây, đẩy sang trái. Nhìn không? Lý do là cái gỗ nó bị sáng quá nên chính vậy chúng ta được quyền nhân bản cái gỗ làm 2 bằng Ctrl G và thực hiện thao tác làm multi là làm đậm màu. Các bạn thấy không? Cây gỗ mà chúng ta kiếm được nó không có đẹp thì chúng ta làm đẹp thôi. Sắc độ ngon rồi, hình ảnh tốt rồi, việc còn lại chúng ta đặt text, đúng không ạ? Ok. Lúc này chúng ta sẽ liên quan một cái biểu tượng nữa là logo, chúng ta cầm đối tượng chúng ta kéo vào. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép lại tắt đi, lại chúng ta ấn vào Ctrl V và logo to quá, Ctrl T và giữ phím Alt để đồng dạng. Giữ phím Alt đồng dạng và đặt logo vào vị trí này. Thì các bạn có thấy rằng logo mà chúng ta làm dùng hai loại màu là vừa màu sáng màu tối thì có phải là đặt trên một số nền bị chết không? Đấy, người ta mới sinh ra cái trò là logo âm bản và logo dương bản. Giống như nó là logo của Toyota là đặt trên màu đỏ thì nó là màu trắng và đặt trên nền trắng thì nó lại là màu đỏ đấy. Hiểu chưa ạ? Nó đảo ngược lại màu của khác nhau thì đấy gọi là logo âm bản và dương bản. Và logo đấy được gọi là nằm trên những cái biểu tượng khi bạn chạy quảng cáo Facebook thì bạn hay dập cái logo bản quyền đấy em. Ví dụ ảnh của chúng ta có những ảnh sáng thì tất nhiên logo phải là màu đậm và ngược lại. Bởi vì không ai có thể lấy được ảnh của tôi được. Hiểu cái này không ạ? Bởi vì có rất nhiều người mất công trong chuyện chụp ảnh, chẳng nhẽ có thằng khác nó lấy luôn cái này mang về chạy quảng cáo thì rất là dở hơi, đúng không ạ? Nên có rất nhiều người khi làm xong logo thì thường thường người ta bảo là em ơi, em hãy xuất cho tôi một cái file là file PNG để về tôi đóng dấu trên bản quyền của tôi ạ. Hiểu chưa đã? Rồi lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau, đó là khóa nền. Và lúc này tôi chọn vào y ngắn, tôi chọn chỉ vào đây, tôi đổ một cái màu đó là an đen thì các bạn có thấy là màu trắng, Ctrl D, màu vàng. Có đúng này không ạ? Rồi, tiếp theo, sau khi làm xong các bạn được quyền nhân bản logo này làm 2 giúp tôi. Cái logo đang màu vàng, tôi giữ phím Alt copy là thứ hai. Tôi đổ một cái màu đậm hơn bằng y ngắn chỉ thẳng vào đây, đổ màu đậm bằng lệnh. Nhìn màu đậm chưa? Và cái màu đậm này đang nằm ở đâu? Đang nằm ở phía trên. Có nhìn thấy phía trên không? Cho xuống dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái và đẩy lên. Các bạn có thấy là tôi đẩy lên như này không? Và đã là bóng của đối tượng thì thường thường phải nhòe. Có nhiều người bảo thế vậy em không thích cái kiểu nhòe, em để cứng, tôi không bắt ép, được chưa? Tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Thế là nó lại nhòe ra thôi. Nhưng không nhòe được bởi vì lý do là chúng ta chưa tắt cái thuộc tính là gì? Khóa này. Mọi người hiểu cái này không? Có nhiều ông đổ màu xong nhưng mà lại chưa tắt cái thuộc tính khóa nền này, làm nhòe không nổi bởi vì làm sao nó giữ nguyên định dạng trong cái khung đó. Ok, tôi bỏ cái này đi, tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur, tôi chọn vào Gaussian blur. Nhìn thấy nhòe chưa? Này. Và tất nhiên nhòe xong thì bạn có dùng multi không thì tôi dùng multi là làm đậm màu, nào trước và sau. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Logo tôi đã xử lý xong. Tiếp theo, sau khi đã có logo xong, cái này là banner chuyên gia cho các nhà hàng đấy. Các bạn có thể làm những chương trình sự kiện tương tự như thế này. Tiếp theo, lúc này tôi sẽ bật một cái thông số, đó là về cái file doc của chúng ta lên. Ở đây nó sẽ có một cái là khai trương nhà hàng. Ok, Ctrl C. Sau đó các bạn tích vào đây, tích vào đây cho tôi một cái Ctrl V.
Cái text này của các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu có thể là màu trắng và lấy trực tiếp từ trên cái phiên bản. Nhìn cái text màu trắng nha. Cái text này tôi bé quá, tôi được quyền là Ctrl T và tôi lại giữ phím, tôi kéo ra như thế này. Trong thiết kế thì trong phần text của Photoshop nó có tính năng rất hay, đó là cái bảng điều khiển nó nằm ở đâu. T. Nhìn này, các bạn nhìn thấy bảng điều khiển của text chưa? Các bạn tích vào đây giúp tôi. Để làm gì ạ? Trong biểu tượng text này nó sẽ xuất hiện ra cái bảng để bạn điều chỉnh này, thì ở đây nó có nút TT, chính là biến chữ thường thành chữ in hoa. Hiểu cái này không đã? Okay. Và tất nhiên là lúc này chúng ta sẽ ấn vào đây và chúng ta sẽ thu nhỏ lại để cho nó phù hợp và đẩy lên trên. Có nhiều người thì bảo là em muốn chọn một cái tông màu ok text, chọn thẳng vào đây lấy cái màu này ở dưới. Nhìn thấy không ạ? Phông chữ thì các bạn có thể tùy lựa chọn nhá. Bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ kiểm định ở phần thứ hai, đó là text chữ của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ có giảm 20%. Và lúc này chúng ta copy cái chữ đó và chúng ta chọn vào text ở đây, chúng ta gõ vào đây, giảm 20%. Được chưa? Cái phần 20% này các bạn có thể phóng to lên cho tôi. Và text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text này là text có chân, text này sẽ là text không có chân, tôi sẽ kéo xuống đây một tí để khoảng cách này. Text này, T này. Tôi sẽ chọn vào T, chọn vào phông chữ search UTM nhá. vô. Đây là phông chữ nét tròn. Như này. Enter. Bạn nhìn tròn chưa? Và phông này tôi sẽ để thuộc tính là gì? Nét đậm. Và text chữ này tôi sẽ để sáng lên 1 độ T. Các bạn thường thấy là những cái chương trình giảm giá thì người ta hay đặt như này. Và cái chữ 20% này các bạn được quyền là phóng to một tí nữa cũng có thể được. Ok, T. Ctrl X tôi tách ra. T tích lại, tôi ấn vào Ctrl V để tôi lấy được cái này. Và lúc này thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ phóng to ra. Đây. Sau khi đã có được cái biểu tượng này xong, các bạn hãy làm cho tôi một thao tác tiếp theo nữa là chúng ta sẽ có một cái nội dung text, đó là cái này. Chúng ta sẽ chọn vào cái text của chúng ta đây. Ctrl C. Sang bên này thì chúng ta sẽ chọn vào text, gõ vào đây Ctrl V. Thì riêng cái text này tôi sẽ để là nét mảnh. Trong phần này tôi sẽ có chính việc phụ đây ạ. Ctrl T và chúng ta sẽ kéo ra một tí. Và cái 20% này tôi tích vào đây, tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi kéo rộng ra như này được không? Kéo rộng như này được không? Để làm sao chiều cao của 20% này bằng chiều cao của hai thằng này cộng lại. Enter. Tôi chuột phải, tôi chọn 1, tôi giữ shift, tôi chuột phải, tôi chọn 2, giữ shift, chuột phải, chọn 3 và tôi đẩy vào toàn bộ cái này vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ hạ thấp xuống, trọng tâm xuống. Enter. Đẩy sang bên tay trái. Kéo này xuống. Đẩy xuống từ nhà hàng, kéo này xuống. Ở đây thì có rất nhiều người là làm đến đây là chúng ta đã xong được cái phần một cái chương trình giảm giá rồi. Nhưng có rất nhiều bạn là tham về cái viền, bởi vì là cũng có thể đi nhìn ở trên mạng đâu đó thấy một những cái cách thiết kế như này. Ví dụ có nhiều người dùng hình vuông vẽ một cái biểu tượng này. Em nhìn này chưa? Bây giờ chúng ta lại không đổ mảng màu nữa mà đổ viền thôi. Cứ biết tạo viền không? Có vùng chọn rồi. F7 lập ra một layer mới và M. Chuột phải thì có phải chọn vào chốc à? Cái kia là tôi không có một cái định vị để viền thì tôi phải quay trở lại vùng chọn nhá. Còn bây giờ tôi vẽ trực tiếp thì tôi cũng có thể vẫn tạo viền như bình thường được. Nào lúc này tôi sẽ chọn vào chốc và lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng là một cái màu. Và tất nhiên là số 2 tôi sẽ có ở đây. Các bạn có nhìn thấy cái viền nào không ạ? Nhìn viền này chưa? Viền này viền riêng này, không liên quan đúng không ạ? Những cái viền này nó không được phép đè lên chữ, nên chúng ta mới sinh ra cái trò M, quét qua từ vị trí này đến vị trí này, xóa đi.
Này, có nhiều người làm như này nha. Các bạn sẽ bắt gặp rất nhiều trò như thế này luôn ở trên mạng. Ok, vậy thì các bạn hiểu về cái cách thức làm việc chưa? Và lúc này chúng ta để muốn tạo ra một cái cảm giác nhìn này, tôi chuột phải chọn vào đây, cái này không thay nhiều, chuột phải tôi chọn vào đây, tôi chuột phải tôi chọn vào đây, tôi chọn cả ba này, tôi được quyền ép cả ba cái chữ này thành một rồi không ạ? Ctrl E. Sau khi đã có Ctrl E xong, tôi có cái chữ này rồi thành một rồi, tôi được quyền giữ phím Man, tôi copy lên sản phẩm số 2. Làm bóng mà, còn này làm bóng để nhấn nhá này nên tí cho nó rõ nét này. Tôi sẽ đổ màu bằng cách tôi khóa nền lại và tôi chọn vào Y ngắn, tôi chọn vào đây, đổ màu. Và tất nhiên chọn vào multi là làm đậm màu. Sau đó, sau khi làm xong, tôi sẽ đẩy vị trí này lên và cho xuống dưới một layer. Có thấy có bóng đổ chưa? Sau khi đã có bóng đổ xong, tôi phải mở cái nền này ra để làm gì? Có độ nhòe bằng công cụ filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur. Thì lúc này các bạn sẽ thấy rằng tôi đã tạo ra một phiên bản đó là thiết kế cho một sản phẩm về đồ ăn với bố cục đó là hình tròn. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Ok, giai đoạn 1 của chúng ta nó sẽ nằm ở đây và bắt đầu các bạn sẽ ngồi thực hành từ giờ đến lúc chúng ta nghỉ nha. Bài hôm nay tôi nghĩ tôi sẽ dừng ở đây. Còn bài sau chúng ta tiếp tục đi đến một số cái thuộc tính về hình tròn nữa, nhưng bắt đầu chúng ta sẽ nhúng thêm phần hòa trộn giữa các layer vào cho các bạn. Ok.